Chào cả nhà, hôm nay thì mình sẽ vào cái phần tiếp theo của phần chữ, đó là chúng ta sẽ cần thiết kế tờ gấp. Để muốn thiết kế được một cái tờ gấp thì các bạn nhớ là mình sẽ tạo ra một cái khổ giấy mới. Và nhớ một điều rằng là sau khi chọn vào khổ giấy mới xong thì nó có kích thước là một chiều 21 và một chiều 29.7. 9.7. Và tiếp theo là mình chọn vào CMYK. Mình sẽ chọn vào CMYK. Ok, sau khi mà đã chọn xong được cái chiều dài, chiều rộng và chiều dài, chiều rộng của chúng ta rồi thì chúng ta có một cái vùng grid là vùng Sao chị thấy màn hình mà không không thấy hình? Ồ, em chia sẻ rồi chứ nhỉ? Chưa, có mỗi màn hình có biểu tượng ở cái dòng xoáy xoáy thôi. Cả nhà mình có nhìn thấy cái màn hình không nhỉ? Cả nhà ơi. Dạ có có thấy thầy ạ. ơi. Đấy, vậy thì chứng tỏ mạng của chị đang hơi quay tí nhé chị nhá. Vâng. Mạng chị sao không nhìn thấy hình? Ok, sau khi làm xong thì mình sẽ ấn vào clip để tạo ra một cái khổ giấy. Nghe tiếng mà không thấy hình kì. Dạ, rồi bây giờ em thử stop là xong em thử vào lại cho mọi người nhá. Đó, bây giờ chị thấy màn hình đen chưa? Rồi, bây giờ thì em sẽ chia sẻ nhá. Chia sẻ màn hình anh chị. Ok, chị nhìn thấy chưa? Rồi, bây giờ thấy rồi. Đó. Thấy chưa thấy? Thì để muốn thiết kế một tờ gấp thì thường là chúng ta chọn vào khổ giấy A4. Và khổ giấy A4 đây nó sẽ là khổ giấy A4 theo chiều nằm ngang, nên mọi người có thể xoay cái khổ giấy từ nằm dọc trở thành nằm ngang bằng cách tích vào đây. Chúng ta sẽ có một cái tiêu chí là từ nằm ngang nằm dọc đây, tích vào đây thì nó sẽ là nằm ngang. Bởi vì một cái tờ gấp của chúng ta là gồm tờ A4 và gấp nằm 3 và nó gồm có 6 mặt. Nên chính vậy mà thiết kế một cái tờ gấp thì nó sẽ lâu hơn so với tất cả những cái thiết kế khác. Tất nhiên bố cục thì nó có rất nhiều loại, nhưng mà chúng ta sẽ đi được một cái bố cục nó rất là cơ bản để cho mọi người hiểu được bản chất của nó như thế nào. Ok, lúc này thì chúng ta sẽ chọn một cái hình vuông và chúng ta vẽ ra. Và tất nhiên là sau khi vẽ ra thì mọi người sẽ chọn vào cái đối tượng của hình của chúng ta và chúng ta chọn phím A. Và lúc này thì nó có rất nhiều cách để đánh những cái biểu tượng này bằng cái hình này luôn. Thì chúng ta có thể chọn một cái biểu tượng đó là transform, và một chiều là chúng ta đánh là một chiều là 21.29.7 chẳng hạn như này, enter. Đây là chiều nằm ngang. Và sau đó thì mình có cái transform thì mình mở khóa này ra, mình sẽ ghi là một chiều tiếp theo là 21. Và sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ đổ tạo một cái màu nào đó cho nó phù hợp. Đó. Rồi, sau khi làm xong thì chúng ta sẽ tích vào phần nét và chúng ta sẽ ấn vào thuộc tính là mất nét của đối tượng đi. Và lúc này thì chúng ta sẽ có một nguyên tắc là đưa đối tượng vào giữa màn hình bằng cách tích vào đây và tích vào đây là giữa. Và để muốn giữa được cái đối tượng này, tại sao lại tích vào được giữa đối tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là Shift F7 nhé. Và cái bảng mà chúng ta đang chọn đối tượng này thì nó đang căn chỉnh với khổ giấy, nên là mọi người có thể ấn vào được nó. Chứ còn nếu mà nó không thuộc tính này mà tích vào đây thì nói thật cho các bạn biết là bạn sẽ không ấn được nha. Đấy là nguyên tắc của chúng ta, được chưa? Đấy, các mọi người nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ tích vào đây, vào giữa màn hình này, vào giữa màn hình này. Đấy, rồi. Sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ chuẩn bị một cái, đó là chúng ta sẽ chia cái đối tượng A4 này làm 3, cái chiều 21.7. Và các bạn cũng lưu ý rằng đối với một cái giấy mời của chúng ta thì nó cũng là A4 làm 3 và nó bằng 1/3. Và mình lấy một cái ra mình xoay ra thì nó chính là một cái giấy mời thiệp chúc mừng, thì mọi người có thể làm như vậy. Chúng ta chọn vào biểu tượng như sau là chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào path và chúng ta chọn vào slip into guide. Có nghĩa là đây là giá trị là chúng ta chia, và tất nhiên là chia này thì các bạn sẽ ấn là preview. Và đây là chiều nằm ngang, các bạn nhìn thấy preview đấy. Kích vào đây một cái nữa thì chúng ta sẽ có 3 cái đối tượng. Và tiếp theo sau khi làm xong thì mình nhấn ok. Lúc này cái đối tượng này mình sẽ chọn cho mỗi người một cái màu để cho mọi người biết. Chúng ta sẽ nhìn thấy cái màu của chúng ta nó dễ như thế này. Chúng ta sẽ chọn 3 cái màu riêng biệt.
Với ba cái màu này thì chúng ta sẽ copy ra, tiếp theo là chúng ta sẽ quét qua và chúng ta giữ phím man và chúng ta copy xuống. Và chúng ta có 6 mặt. Và mặt thứ ba này là chúng ta là mặt bìa. Và chúng ta có thể chọn các chủ đề bằng cách như sau. Chúng ta chọn là file, rồi chúng ta chọn vào công cụ plate. Ở trong cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào ổ D và tôi chọn vào tư liệu hình ảnh. Các bạn chọn vào tư liệu hình ảnh. Và chúng ta sẽ chọn một cái thương hiệu, ví dụ như là giày thể thao nam. Trong giày thể thao nam của chúng ta thì nó có rất nhiều những cái hình ảnh cho các bạn lựa chọn. Các bạn có thể chọn vào thông số của hình 1, hình 2, hình 3. Đây ạ. Thấy chưa? Và chúng ta sẽ có một cái logo. Phần thứ hai là chúng ta sẽ có một cái biểu tượng cho một cái đôi giày của chúng ta. Được chưa? Ok, để muốn chọn được cái biểu tượng của logo của chúng ta thì chúng ta sẽ chọn một cái, đây là giày nhé. Các bạn có thể chọn cho mình cái giày như này. Giày của chúng ta thì nó sẽ có những cái biểu tượng như này, như xanh, đỏ, tím, vàng, màu sắc. Để muốn làm được cái điều này thì chúng ta sẽ có một cái nguyên tắc như sau, là tôi sẽ chọn vào biểu tượng và chúng ta chọn vào phần plate. Đấy, mọi người có thể chọn phần plate như bình thường, hoặc là các bạn có thể tích vào thẳng trực tiếp và lấy hình màu ra. Và cái hình này thì các bạn sẽ phải tách cái đối tượng ra. Nhớ là mọi người cắt bên Photoshop thì nó sẽ nhanh hơn rất là nhiều, còn nếu mà cắt bên AI thì nó sẽ vất vả hơn, nên là mọi người cũng lưu ý, được chưa? Ok, và lúc này thì sau khi mà chọn lựa xong thì chúng ta sẽ chọn một cái hình của đôi giày của chúng ta. Và logo thì chúng ta sẽ chọn trước bằng cách là chúng ta chọn vào công cụ E. Chúng ta chọn vào line. Ok, và sau đó thì chúng ta sẽ kéo chuột xuống. Trong quy trình khi kéo chuột xuống thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái thương hiệu về logo. Logo của chúng ta đây. Và các bạn lưu ý cho tôi là sau khi mà paste được cái logo của chúng ta ra như này nhá, thì các bạn nhìn này, logo của chúng ta rất là to hơn hẳn so với cả một cái khổ giấy như này. Và các bạn sẽ nhìn thấy cái biểu tượng chữ R chính là đăng ký sở hữu trí tuệ rồi, bản quyền rồi, nên nó mới có chữ R. Còn logo mà chưa có chữ R có nghĩa là chưa đăng ký sở hữu trí tuệ. Nếu bạn nào mà chưa biết về sở hữu trí tuệ như nào thì tất nhiên là cái logo thì đăng ký thì dễ, bao bì nhãn mác thì đăng ký khó hơn. Logo nhá, và logo thì sẽ mất rơi tầm khoảng 3 tháng để người ta kiểm định, và người ta sẽ kiểm tra xem logo của chúng ta có trùng không, đã có thương hiệu nào đã dùng chưa. Nếu mà dùng rồi thì người ta sẽ phản hồi lại cho mình, có thể là thiết kế. Còn nếu mà chúng ta chưa qua thì người ta sẽ kiểm tra bằng cách nào, người ta dựa vào đâu để người ta kiểm tra cái logo này là cái logo của bạn. Thì bạn nhớ một điều rằng là bạn sẽ đưa một số cái đường link, ví dụ bạn up lên fanpage, rồi bạn up lên website, và cái website đấy từ lâu năm lắm rồi, hoặc là một cái fanpage từ lâu năm lắm rồi, thì người ta sẽ công nhận bạn, bởi vì nó có thời gian. Mọi người hiểu cái này chưa nhỉ? Alo? Rồi thì ạ. Về một cái bao bì nhãn mác, ví dụ thiết kế cho một cái nhãn mác, một cái hộp cho một cái đôi giày chẳng hạn, thì khi mà đã đăng ký được cái nhãn mác đó rồi thì cái nhãn mác đấy nó sẽ theo liền với giá trị của các bạn trong vòng 10 năm. Ở Việt Nam là như thế. Và trong vòng 10 năm đấy là ai mà cứ nhái theo hình của bạn thì bạn được quyền là kiện người ta và phạt người ta giá trị là dùng cái thương hiệu của tôi, dùng logo của tôi cũng bị kiện. Các bạn hiểu cái này chưa đã? Nên tại sao là người ta sẽ phải là có gì? Người ta phải đăng ký cái logo. Bởi vì một ngày nào đó mà ví dụ bạn dùng cái logo 10 năm rồi mà bỗng nhiên là bạn không đăng ký, có người khác đăng ký thì bạn cũng rất là dở luôn. Cả lớp mình hiểu cái nào này chứ nhỉ? Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ thì chúng ta sẽ có đường line và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng như sau là image chain để biến cái ảnh này trở thành vector. Và sau khi trở thành vector thì tôi sẽ chuột phải chọn vào biểu tượng là gì? Expand. Và sau khi chọn expand xong rồi chuột phải chọn vào ungroup. Thì các bạn nhớ cho tôi là cái biểu tượng chữ R này của chúng ta nhé, nhìn thấy chưa? Đôi lúc nó sẽ bị hỏng,
hoặc như nào đó thì mọi người có thể xóa cái biểu tượng này đi. Và tất nhiên tôi sẽ tích vào đây và tôi xóa nốt, và tôi sẽ chọn vào đây là xóa nốt này chưa. Và để muốn làm ra cái dấu ấn của chữ R này thì các bạn sẽ tích vào thẳng trực tiếp cho tôi, được chưa? Và chúng ta đánh một chữ R như này nhé. Sau khi chữ R xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái phần là UTM Avo. UTM Avo. Rồi, sau khi chọn vào hoặc là chọn vào Roboto cũng được, Roboto. Sau đó thì tôi sẽ chọn một cái thương hiệu nó đậm, và bắt đầu tôi sẽ thực hiện là bằng cách như sau, là làm thế nào để nó tạo ra mũi khung. Thì trong cái phần text nó có một cái phần rất là hay cho các bạn, đó là chọn vào text. Chúng ta chọn vào symbol và chúng ta chọn vào, để muốn có được cái điều đấy thì người ta gọi là có ANR, công cụ ANR, nhưng mà để muốn có điều đấy thì chúng ta phải quét qua. Chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là type, chúng ta chọn vào symbol, chúng ta chọn vào ANR như này thì tự khắc nó sẽ có biểu tượng chữ R luôn cho các bạn. Cả nước mình nhìn thấy cái chữ R này chưa? Ok. Alo, cả nước mình nghe được anh nhỉ? Dạ, con thấy rồi ạ. Ok, và sau đó thì chúng ta sẽ, đây là một trong những cái mẹo trong cái vấn đề về AI của chúng ta thôi. Chúng ta có thể chọn như này. Sau khi đã làm xong rồi chúng ta sẽ chọn vào đây. Chúng ta ấn vào Ctrl G lại. Và lúc này chúng ta đã có một thương hiệu về logo. Và logo chúng ta, đây là một cái nội dung mà chúng ta có được trong cái vấn đề về thiết kế. Bước số 2 của các bạn là gì ạ? Cũng tương tự như vậy. Hôm trước tôi có dạy cho các bạn về cái tạo ra cái khung an toàn. Thì đầu tiên là chúng ta là 1.27 cm. Thì trong trường hợp này tôi sẽ để là một giá trị transform, mà tôi không để là 1.27 nữa, mà tôi sẽ để là không phải là 1 nữa, mà tôi sẽ để là 0.8. Với 0.8 xong thì tôi sẽ chọn vào đây 0.8 là căn nề 0.8. Ok. Và sau khi chọn 0.8 xong thì bạn sẽ tích sang đây cho tôi, được chưa? Chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và tích vào đối tượng làm gốc. Thì lúc này cái đối tượng căn chỉnh của chúng ta nó sẽ có biểu tượng căn sang trái và căn bằng đầu. Rồi, sau khi làm xong rồi, lúc này chúng ta giữ phím Alt, chúng ta copy sang bên này và chúng ta giữ, chọn ở đây, tích vào đây và chúng ta sẽ căn bằng đầu. Và cũng tương tự như vậy, chúng ta chọn vào đây, Ctrl C, Ctrl F và chúng ta sẽ chọn vào đối tượng ở giữa và căn bằng đầu phía dưới. Đấy, thấy chưa? Ok, và sau khi đã làm xong thì bây giờ chúng ta tiếp tục chọn một cái biểu tượng hình chữ nhật và chúng ta vẽ ra cũng bình biểu tượng như vậy, chúng ta sẽ tích vào đây. Đó. Sau khi chọn xong thì cái này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng là chia 3 cho các bạn bằng cách như sau, là tôi sẽ chọn vào object, tôi sẽ chọn vào phần path và tôi sẽ chọn vào biểu tượng là chia 3. Và cái này thì các bạn nhớ là tôi đang chia 3 theo chiều nắm dọc, nên là các bạn có thể tích vào preview và chúng ta sẽ tích vào đây một cái nữa thì các bạn nhìn 1 2 3. Đấy, tôi sẽ chọn đây. Và tất nhiên khoảng cách giữa các đối tượng thì chúng ta sẽ tích vào bằng 0 chấm. Tôi sẽ chọn vào 0.3. Được chưa? Đó, và các bạn có thể chọn vào 0.4 nếu thích. Ok, và lúc này tôi ấn ok nha. Sau khi đã làm xong rồi chúng ta sẽ quét qua tất cả cái biểu tượng màu đen đó và tôi giữ shift, tôi loại trừ đi thì tôi lấy được cái này ra. Và lúc này tôi ấn vào Ctrl G. Và theo thông lệ bình thường thì chúng ta sẽ chọn vào khoảng 30% gì đấy. Thì đây là cái biểu tượng. Và trước khi làm xong biểu tượng thì cái này nó giống như các mặt của đối tượng, thì các bạn có thể lựa chọn là cả một cái khổ giấy của mình nó có như vậy. Còn bình thường thì mình sẽ đặt như này nhá. Rồi, sau khi đã làm xong này thì mình có thể chọn là 10 đến 15, bởi vì bình thường những cái giá trị là M đối tượng thì 10 đến 15% thì nó giá trị hợp lý và người ta có thể nhìn được. Tiếp theo thì chúng ta sẽ chọn vào đây, chúng ta sẽ kéo vào đây. Đối tượng của chúng ta nó như thế này. Ok, tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi sẽ tích vào đây một điểm, tôi đặt vào đây. Đây là logo của tôi sẽ chọn cho lên trên tất cả. Chọn đối tượng số 2, tích vào đây một cái này nó sẽ bằng đúng với vị trí bằng mép của đối tượng. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đối tượng làm gốc để căn vào vị trí giữa của đối tượng của chúng ta thì chúng ta có một cái biểu tượng như này. Bước số 2 nữa thì các bạn nhớ cho tôi là lúc này thì chúng ta sẽ bật cái file. Chúng ta sẽ chọn vào công cụ là plate. Trong công cụ plate của các bạn thì nó có rất là nhiều những yếu tố về liên quan đến giày dép. Thì các bạn có thể chọn một cái nhân vật nào đó mà các bạn cảm thấy nó phù hợp và nó có cảm giác là tốc độ hay cái gì đó thì bạn sẽ chọn cho tôi. Đấy, rất nhiều thể loại giày.
Đấy, chúng ta có thể chọn lựa. Có nghĩa là nó giống như sự là cái tầng gấp này nó chính là ra mắt một sản phẩm mới. Bạn có thể chọn một cái sản phẩm mới này, sau đó thì chúng ta sẽ chọn. Đấy, sau đó thì chúng ta sẽ tìm cái hình ảnh. Ví dụ đây là những cái hình ảnh của chúng ta thì tôi cứ tạm thời tôi kéo đây đã. Ok. Đấy nha, các bạn sẽ xem lại những cái biểu tượng giày dép của chúng ta, tìm một cái người hình gì đó tùy các bạn. Thì trong trường hợp này thì các bạn sẽ nhìn cái phần page này này. Ví dụ bạn muốn là nhận một cái đôi giày như thế này, vậy thì chúng ta có cách nào để làm cho nó được không? Thì ở đây nó có những cái kiểu như sau là bạn có thể cắt cái đối tượng này ra khỏi cái nền của chúng ta. Thì các bạn có rất nhiều kiểu. Một là các bạn sẽ dùng cái chiêu thức là dùng pen để đồ lại. Còn nếu không thì chắc chắn là chúng ta phải xử lý cái này qua Photoshop là chắc chắn rồi. Nên là các bạn có thể dùng Photoshop để cắt, được không ạ? Và lúc này thì các bạn sẽ nhìn thấy trong vấn đề về này, khi phóng to thì cái đối tượng của chúng ta nó sẽ làm sao? Tóc tai nó cũng khá là phức tạp này. Các bạn nhìn chưa? Rất là phức tạp luôn. Đó. Thì trong trường hợp này thì bạn sẽ dùng trong phương pháp nào? Ví dụ như là chúng ta có thể cho là người chui vào, sau đó thì cho một phần đầu chui ra. Đấy, thì ví dụ như thế. Ok, để muốn làm được điều đó thì tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng hình. Và cái hình này tôi sẽ vẽ vào phần phía giữa. Để muốn tạo ra một cái hình nó theo tỷ lệ vàng thì các bạn có thể kéo từ trái qua phải và từ đây đến đây. Ok, và sau khi chọn xong thì các bạn sẽ nhìn thấy cái chiều lòng ngang này của tôi thì tôi lấy sẽ bằng 2/3 của chiều này. Tôi sẽ ấn vào transform, đây là chiều ngang đây 9.9 này, thì bạn sẽ tích vào đây cho tôi và chia. Chúng ta ấn vào chia 1.618 enter nha. Thì đây là chính là cái hình mà tôi sẽ đưa vào. Và lúc này sau khi đưa vào xong thì chúng ta sẽ làm một cách nào? Chúng ta sẽ tích vào đây một điểm và chúng ta sẽ chọn vào vị trí của chúng ta thôi. Ở đây thì xử lý rất là đơn giản, là mình sẽ chọn thẳng và trực tiếp vào cô gái và chúng ta kéo đối tượng này lên trên đây và chúng ta đặt vào đây. Đây là cái hình của chúng ta. Và thậm chí là các bạn có thể đưa cái đối tượng này ra ngoài và cái này nó có thể ngắn lên một tí chẳng hạn như này. Được chưa? Rồi, sau khi đã lựa chọn xong đối tượng này xong thì tôi sẽ chọn đối tượng 1 và chọn đối tượng 2. Đối tượng này thì tôi sẽ căn vào đối tượng giữa và căn bằng đầu phía trên, và tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm và tôi sẽ chọn vị trí, tôi sẽ tích vào đây và tôi sẽ chọn vào Ctrl số 7. Với cái phần Ctrl số 7 xong thì các bạn sẽ để ý là trong cái phần này của chúng ta thì chúng ta sẽ làm ẩn đi, bởi vì chúng ta đã làm xong rồi thì chúng ta có thể ấn vào Ctrl 3 để ẩn đi. Và đây là cái background cho xuống dưới tất cả cái này. Cái chữ line của các bạn nó sẽ nằm đây. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong thì bây giờ các bạn sẽ cho cái gì ra. Cái biểu tượng này của chúng ta nó có thể dùng công cụ phím mouse để chúng ta kéo từ đây xuống đến đây được không? Đấy. Hay là chúng ta sẽ dùng một phương pháp là chúng ta sẽ cầm đối tượng này chúng ta đẩy xuống đây. Và chúng ta sẽ cầm đối tượng này chúng ta chọn vào vị trí này, kéo xuống đây. Đây ví dụ nha. Đấy nhá. Tôi sẽ chọn nữa như thế này. Và lúc này thì tôi sẽ cầm biểu tượng này tôi đặt vào đúng cái vị trí đường line này, bởi vì là nó sẽ theo cái chiều chéo của các bạn. Và lúc này tôi sẽ chọn vào đối tượng số 1, tôi chọn đối tượng số 2 và tôi tích vào. Đó, ok, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là một cái thích vào như này, đặt vào giữa. Và tiếp theo là cái đội này thì tôi sẽ cầm đối tượng này tôi sẽ kéo chéo lên như này. Đấy, rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng này tôi sẽ chọn vào nó và ấn màu trắng để nó có cái màu trắng, hoặc là y ngắn chỉ đúng cái màu bên trong để cho nó trùng với màu của thiết kế của chúng ta. Đấy. Rồi, sau khi đã làm xong được cái biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn vào đối tượng tiếp theo. Bạn sẽ tích đúp vào bên trong và chọn vào chính cái ảnh đó và Ctrl C cái ảnh. Sau đó ra bên ngoài thì chúng ta dùng Ctrl Shift V. Thì nó paste tại vị trí, nên là lúc này thì tôi sẽ chọn vào opacity. Trong cái vấn đề opacity thì cái phần nào mà nó cứ nổ ra thì các bạn sẽ phải đồ hình lại thôi. Có nghĩa là chúng ta giảm tải cái công đoạn này, chúng ta làm ít đi là dùng pen vẽ theo chiều đường cong, tích vào đối tượng điểm, chúng ta sẽ tích vào đây.
những cái nó quá là phức tạp thì các bạn không xử lý được trên inloop thì các bạn sẽ phải xử lý trên Photoshop. Đó nha. Rồi ok, chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây, chúng ta sẽ tích vào đây. Rồi chúng ta sẽ cắt cánh tay đòn và chúng ta bẻ cong theo chiều đường cong. Rồi chúng ta sẽ đi sang bên này. Cái chiêu thức này thì đã được ứng dụng ở rất nhiều sản phẩm về thiết kế đồ họa rồi, nên là các bạn sẽ chọn nó, được chưa? Rồi ok. Sau khi chọn xong thì tôi sẽ có được một đối tượng rồi. Tôi tạm thời tôi đổ cái màu xanh. Sau khi làm xong thì đến cái màu xanh xong thì bây giờ tôi sẽ có một cái biểu tượng về đôi giày của chúng ta, thì tôi sẽ kéo vào đây. Đôi giày thì tôi sẽ kéo vào đây. Ở đây thì nó có rất nhiều giá trị cho các bạn, là các bạn có thể dùng pen bạn đồ cái hình biểu tượng cái chân ra bên ngoài và bạn sẽ tích vào đây cho tôi. Phím Ctrl kéo đây. Cắt cánh tay đòn và kéo đây. Đó, chúng ta sẽ bẻ cong theo chiều đường cong. Tích vào đây và đi thẳng xuống đây. Đó, rồi phóng to. Kéo vào đây. Đó, rồi ok, chúng ta sẽ tích vào đây và bắt đầu đi theo những cái bố cục mà chúng ta đã được học rồi. Nên là trong quá trình khi làm thì chắc chắn là chúng ta sẽ phải làm rất nhiều bố cục thì chúng ta mới tiến bộ được. Được chưa? Rồi ok, chúng ta sẽ kéo ra đây. Và cái giá trị bóng thì các bạn có thể tí vẽ thêm cũng được. Không nhất thiết phải vẽ từ bây giờ cắt được cái bóng nó làm gì cả. Chúng ta chỉ cắt hình thôi. Được chưa? Và chúng ta sẽ kéo đây. Rồi chúng ta sẽ kéo lên đây. Và có nghĩa là những cái phần nào mà nó nhô ra thì mình sẽ đồ thôi, còn cái nào phần nào không nhô ra thì mình không đồ. Nên là mình sẽ có cái thứ hai nó nằm ở đây. Rồi sau khi đã chọn lựa xong thì bây giờ chúng ta sẽ tiếp tục đến một cái công đoạn nữa. Chúng ta có được cái miếng thứ hai và tiếp theo thì chúng ta sẽ có một cái miếng thứ ba, tay thì tôi sẽ để bên trong. Rồi sau khi đã chọn xong thì bây giờ làm thế nào để có thể là hai cái hình nó ra ngoài được, thì tôi sẽ làm cái thao tác là tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, chọn cả hai cái đối tượng và tôi chọn vào lệnh object. Tôi chọn vào compound path và chọn vào Ctrl số 8 là gắn hai cái đối tượng màu xanh này trở thành một, nó không phải là group nhé. Và sau khi đã chọn xong thì bắt đầu tôi sẽ đưa cái này về 100% để cho mọi người nhìn. Và lúc này tôi sẽ chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và Ctrl số 7. Thì mọi người sẽ nhìn thấy cái đôi giày của chúng ta nó sẽ thò ra bên ngoài. Đây là giá trị đấy. Và tất nhiên là cái đối tượng này của các bạn thì khi mà các bạn làm thì các bạn sẽ phải thoát ra ngoài như thế này. Để làm gì? Để chúng ta chuột phải riêng biệt ra để tôi làm cái viền của nó. Để cho nó hấp dẫn hơn thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng này thoát ra. Và lúc này thì cái hình của chúng ta đã chính xác này. Thì tôi sẽ chọn cho nó một cái màu có nghĩa là màu xanh và tôi dùng Civic. Để làm gì nữa? Để tôi sẽ đặt vào thẳng trực tiếp vào đây. Đó, các bạn nhìn thấy không ạ? Và lúc này thì cái hình của chúng ta thì nó sẽ có rất là nhiều yếu tố để mình lựa chọn. Và mình có thể để thẳng trực tiếp cô gái này và cái biểu tượng mình này xuống dưới một tí nữa. Đó, các bạn có thể thấp xuống một tí như này và đẩy lên tẹo. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ cầm đối tượng của chúng ta đặt vào đây. Thì đây là cái hình của chúng ta. Và cái hình này thì các bạn sẽ được quyền là chọn lựa những cái màu sắc. Ví dụ các bạn có thể chọn một cái màu là X và chọn vào gradient. Và gradient thì các bạn có thể chọn lựa là bỏ cái màu lên đi, bỏ cái màu này đi, bỏ cái màu này đi và bỏ cái màu này đi. Chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là xanh. Một màu thì tôi sẽ chọn là tím hồng. Đó. Và lúc này thì chúng ta đã có được một cái màu đối tượng của chúng ta nha. Sau khi đã có đối tượng này xong thì các bạn sẽ chọn vào biểu tượng là Ctrl C và Ctrl F cho tôi vào phóng to. Và phóng to này. Chọn vào có thể là phóng to như này. Rồi thì cái phần phía dưới của các bạn thì tôi sẽ chọn vào giá trị là rơi tầm khoảng 10%. Và lúc này tôi sẽ chọn đối tượng số 1, tôi chọn vào nét số 2. Nhưng mà nhìn tôi chọn hai cái nét đấy. Thì trong cái phần nét này nó có một cái lệnh rất hay cho các bạn, đó là chúng ta chọn vào phần object.
Chúng ta chọn vào object, tôi chọn vào phần blend và tôi chọn vào Ctrl B là chuyển từ hình 1 sang hình 2, nên là hình 1 của chúng ta là cái nét bên trong và hình 2 của chúng ta là cái nét bên ngoài. Chúng ta chọn vào Ctrl B thì từng khắc nó sẽ chuyển hình sang nhau. Với chuyển hình như này thì các bạn có thể tích đúc và để tăng cái số lượng chuyển hình để cho nó đẹp hơn thì mình có thể tích vào cái công cụ W, chính là công cụ về blend W. Và nó sẽ xuất hiện cho các bạn một cái lệnh. Đây ạ. Giờ cái lệnh này thì các bạn sổ xuống, đây là dạng số lượng, thì đang số 1 thì mình tăng lên. Đấy, tăng lên để chúng ta có thể tạo ra những cái tín hiệu như thế này. Được chưa? Rồi sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này xong thì chúng ta đã có được một cái chuyển hình màu sắc như thế này. Và chúng ta có thể đổi chiều bằng cách là chúng ta có thể tích đúc vào đây và một cái đường nét của nó đây. Tích đúc vào một cái đường nét để làm gì? Đổi chiều gradient có thể là 90 độ nha. Thì lúc này cái màu sắc bên trong chúng ta chuyển nó sẽ được nha. Đó, các bạn nhìn chưa? Tiếp theo thì các bạn sẽ nhìn thấy là cái hình bên trong của chúng ta là cái gì? Đây là cái hình bên trong. Và cái hình bên trong này thì sẽ giúp ích cho chúng ta được cái gì, thì nó sẽ có một cái lệnh hiệu ứng cho các bạn bằng cách như sau là chúng ta chọn vào chúng ta có thể dùng một cái nét nữa là chúng ta sẽ đẩy lên phía đây. Đấy nha, các bạn nhìn này chưa? Ở trong phần này thì tôi sẽ chuột phải, tôi chọn vào thoát ra và bắt đầu tôi sẽ làm hiệu ứng cho thằng này bằng cách như sau là tôi sẽ làm mất màu đối tượng đi. Đấy, hoặc là các bạn có thể được quyền chọn một cái màu trong suốt cho nó cũng là một cái cách, nhưng mà ví dụ người ta sẽ có những cách là người ta sẽ chọn vào chính cái hình này, được chưa? Và cái này chúng ta sẽ chọn vào phần select, chúng ta chọn vào select và chúng ta chọn vào effect này, chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn vào inner ground là bóng bên trong. Cái bóng bên trong này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là màu ghi, nên là tôi chọn vào multi và tôi chọn vào màu ghi như thế này. Cả nhà mình sẽ nhìn được ngay, nó sẽ có một chút xíu bóng và độ lan tỏa thì tôi sẽ cho nó nhòe vào trong. Đấy, để nó có tí bóng nhảy cho các bạn thì tôi ấn ok. Và tất nhiên là nhòe quá thì nó sẽ bị ảnh hưởng đến cái phần mặt. Đó, thấy chưa? Đấy, tùy theo tính chất của các bạn nhé. Đó, tôi sẽ để ít thôi, nó không ảnh hưởng mặt và không ảnh hưởng đến cái này. Rồi sau khi đã làm xong thì bắt đầu tôi cũng thực hiện và thao tác như sau là tôi sẽ vẽ một cái biểu tượng, cũng có thể là một cái hình ellipse để có thể tạo ra một cái bóng đổ phần phía dưới. Bóng đổ này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái màu tên là màu ghi đậm và cho xuống dưới cái đôi giày. Và sau khi đã chọn vào đôi giày xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi là chọn vào phần effect, chọn vào blur và chọn vào Gaussian blur thì tự khắc đối tượng của chúng ta sẽ nhòe ra. Và chúng ta xử lý rất là đơn giản này, tôi sẽ đặt vào đây và tôi sẽ nhòe cho nó từ trái qua phải bằng cách như sau, rồi tôi sẽ tích vào đây và làm mặt nạ. Hoặc là các bạn có thể dùng một cái gradient cũng được, nhưng mà làm mặt nạ thì tôi cũng làm nhanh hơn, tôi sẽ tích đúc vào đây, tôi vẽ một cái hình to hơn hoặc bằng. Đó, các bạn nhìn đây, vẽ hình to hơn bằng đấy. Và cái hình này thì chắc chắn phải là gradient đen trắng rồi, nên là các bạn sẽ nhìn thấy là tôi dùng phím G và tôi kéo ngược lại đây ạ. Hoặc là các bạn có thể kéo từ trên xuống dưới như này. Đó, thấy chưa? Đấy, thì lúc này cái biểu tượng đen của chúng ta nó sẽ là mờ như này. Đó. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ dứt và thoát lệnh thì tự khắc chúng ta có một cái biểu tượng như này. Rồi, phần thứ hai nữa là gì? Các bạn sẽ đưa ra những cái tín hiệu. Tín hiệu nghĩa là sao? Chúng ta sẽ vẽ một cái hình đó là tam giác. Để cho nó cùng với tính chất của cái hình của các bạn thì các bạn có thể chọn vào đây. Và màu thì chúng ta sẽ dùng phím Y ngắn và chúng ta chỉ vào đây lấy một cái màu. Đó, và cái màu này thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi. Đấy, Ctrl X, Ctrl V, Y ngắn giữ Shift chỉ vào đây lấy cái màu. Sau khi đã chọn vào cái màu này xong thì các bạn nhớ cho tôi là cái tín hiệu của bạn có thể xoay ra để có thể là nó sẽ là như thế này. Và tất nhiên là tôi sẽ dùng cái giá trị rơi tầm khoảng là 86% hoặc là 68% để cho nó có thể là mờ hơn. Sau đó thì bạn sẽ copy sang phần này bên này cho tôi, thì cái bên này các bạn có thể đẩy vào đây cho tôi một tí nữa và chúng ta chọn một Y ngắn và chúng ta chọn một cái màu khác, có thể là xanh, tím. Sau đó thì các bạn sẽ chọn vào đây cho tôi một tí nữa và chúng ta sẽ chọn vào đây. Đấy, và ra cái phần này thì chúng ta sẽ phóng to đây. Tôi sẽ phóng to tôi để như này.
chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta sẽ căn sang bên tay trái đối tượng, và đối tượng này thì chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là hồng chẳng hạn. Đấy, chúng ta có rất là nhiều những yếu tố như này. Ok, và lúc này thì sau đó thì chúng ta sẽ copy và chúng ta phóng to ra một tí nữa và chúng ta đặt các vị trí. Ví dụ như là chúng ta đặt đừng ảnh hưởng đến người khác thì chúng ta sẽ đặt vào đây và chúng ta dùng Shift X. Lúc này thì chúng ta dùng cả nét nữa. Chúng ta có thể kéo ở đây và chúng ta phóng to ra một tí nữa. Chúng ta có thể chọn vào cam, Shift X. Và cái này thì tôi sẽ để nó mờ thôi. 68 thì tôi sẽ để nó khoảng 30%. Và tiếp theo nữa này tôi sẽ tích vào đây. Tôi sẽ kéo ở đây một tí nữa, tôi sẽ thu nhỏ lại. Đấy, những cái tín hiệu này thì các bạn biết rằng là chúng ta sẽ làm ra những cái màu sắc. Tôi đang thiếu một sắc lạnh ở đây nữa thì tôi sẽ cầm tôi kéo ở đây nữa. Giờ này tôi muốn tập trung vào nó thì tôi sẽ cầm tôi kéo này. Ok. Và cái màu này tôi sẽ để xanh nha. Đó. Đấy là những cái tín hiệu mà chúng ta đưa ra và chúng ta sẽ có một cái biểu tượng. Và sau khi đã chọn xong biểu tượng xong thì đây là một cái thế hệ của giày mới nên là các bạn có thể làm theo cách này. Và cũng có thể là chúng ta sẽ tạo ra một cái tín hiệu nữa là chúng ta sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F và chúng ta sẽ đẩy đối tượng này lên trên và xuống dưới. Với biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu như sau là tôi sẽ chọn vào phím A và tôi tích vào đây một điểm và tôi kéo lên đây. Người ta có hai sự lựa chọn là nếu mà tôi kéo đây theo đúng chiều song song của đối tượng thì lúc này tôi sẽ chọn một cái màu xanh dương để tôi chọn vào đậm hơn. Ví dụ các bạn có thể chọn một cái màu nó xanh dương như thế này, hơi xanh lá cây, thiên về lá cây chẳng hạn như này thì có được không? Đấy nha, hoặc là các bạn có thể chọn vào màu này nhưng mà tươi hơn hoặc là sáng hơn 1 độ nữa thôi. Ví dụ chúng ta sẽ cầm chúng ta kéo ở đây một tí. Và lúc này sau khi đã chọn xong cái này thì tôi sẽ chọn cái màu này sẽ là màu trắng bởi vì logo chúng ta đang là có thể là như vậy. Và nếu mà chúng ta giữ nguyên cái màu này thì màu này của chúng ta sẽ là màu tươi hơn tẹo. Chúng ta sẽ cho thiên về trắng nha. Đó. Đấy là tùy theo tính chất của các bạn. Và các bạn sẽ làm cho tôi là những cái vị trí này thì chúng ta sẽ phải thay đổi. Ví dụ có thể là chúng ta sẽ làm màu trắng. Rồi những cái biểu tượng đường biên này chúng ta cũng có thể là màu trắng X. Đấy. Để cho nó có thể là có những cái vị trí X ở đây chúng ta chọn màu tím như này. Ok, và sau khi đã chọn lựa xong thì một cái thương hiệu, một cái giày của chúng ta đã đặt được vào thì chúng ta cũng có thể tạo ra những cái chất liệu. Cũng có thể làm bằng chất liệu bằng cách như sau. Thì các bạn nhìn vào đây để muốn làm chất liệu thì việc đầu tiên các bạn để ý cho tôi nhé, cái đoạn này rất quan trọng là chúng ta sẽ đẩy lên đối tượng này. Tôi sẽ kết hợp lên làm cho các bạn xem. Với một cái biểu tượng này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái Ctrl Shift H để nhìn toàn màn hình cho nó dễ này. Sau đó bạn dùng một cái đường line và bạn tích vào đây cho tôi một điểm và kéo từ thẳng trực tiếp xuống đây. Sẽ dùng một cái đường line tôi sẽ kéo từ đây xuống đây. Tôi dùng cái đường line và tôi kéo xuống đây. Được chưa? Rồi, sau khi đã chọn vào đường line xong thì các bạn sẽ làm sao? Tôi sẽ chọn vào cái biểu tượng là xanh hơi lơi như này được không ạ? X, chọn xanh hơi lơi này. Không đủ sáng, tôi sẽ tích vào đây lấy màu xanh sáng như này. Thì nó vẫn là xanh nhưng mà nó sẽ sáng hơn 1 độ là được rồi. Rồi, sau khi chọn xong này tôi sẽ quét qua tất cả và tôi dùng công cụ Shift F7 để cắt dao Pathfinder và cắt dao giữa nét và hình. Thì cái biểu tượng nét của chúng ta là những cái gạch nhai và hình của chúng ta đặt nhai và chúng ta ấn vào đây thì đối tượng sẽ được cắt ra. Và lúc này chúng ta sẽ chuột phải chọn Ungroup. Cái giá trị đầu tiên của các bạn là tôi sẽ để màu trắng. Giá trị thứ hai thì bạn sẽ để là màu nó thấp hơn 2 độ. Và màu tiếp theo là chúng ta sẽ có một cái màu tiếp theo. Và chúng ta sẽ quét qua, chúng ta sẽ có một cái màu tiếp theo nữa. Và chúng ta quét qua phải có một cái màu nữa. Và chúng ta sẽ quét qua có cái màu nữa này. Đó. Thì bạn có thể để điều chỉnh là nó có thể như này được. Và quét qua tổng quan toàn bộ đối tượng thì mình sẽ làm mất viền. Đây là một cái chất liệu mà chúng ta nạp ra. Cả nước mình nhìn cái phần này chưa? Alo? Dạ có thấy thầy ạ. Với cái chất liệu này thì các bạn sẽ vất vào phần chất liệu giúp mình. Nó không phải là gradient nhé. Những các bạn nào mà dùng chất liệu bằng gradient là sai nhé. Được chưa?
Rồi sau khi đã chọn xong thì bây giờ nhiệm vụ của chúng ta là gì ạ? Chúng ta sẽ cầm đối tượng này và có thể đổ một cái gradient theo cái ý đồ mà sắc màu của chúng ta thì chúng ta có thể làm được. Ví dụ nền này chúng ta để nền đậm như này, đây x chúng ta để một cái nền đậm như này, có được không? Đó, thì nó sẽ có chiều sâu, tất nhiên nó sẽ có chiều sâu và nó sẽ tương phản rất là mạnh cho các bạn. Các bạn có thể để cam này, nó sẽ hợp lý. Và cái màu này thì chúng ta có tím rồi, chúng ta có thể đẩy đây, và cái chỗ này thì chúng ta sẽ bớt một kẹo cam chỗ này đi nữa. Ok, chúng ta sẽ chọn vào vàng. Rồi sẽ thu nhỏ lại tí để kéo màu sang. Và gõ vào đây là dây khoảng 30%. Rồi bên này thì chúng ta sẽ chọn vào đây là một cái màu tím hồng như này để nó kéo màu. Rồi chỗ này thì chúng ta có thể là cho nó nhỏ lại tẹo. Rồi sau khi đã lựa chọn xong được cái vị trí này rồi thì cái biểu tượng màu này của các bạn sẽ thay màu đi. Đấy, ok. Và cái phần này của chúng ta thì sẽ dùng một cái thao tác như sau là tôi sẽ ấn vào biểu tượng là cho lên trên tất cả các đối tượng. Tôi sẽ ấn vào Ctrl C và Ctrl F. Và sau khi chọn vào Ctrl C tôi sẽ đổ chất liệu. Tôi sẽ đổ chất liệu cho chính cái đối tượng này bằng cách tôi tích vào đây. Đấy, cả lớp mình nhìn thấy cái chất liệu của tôi chưa? Alo? Dạ có thầy ạ. Và lúc này tôi sẽ nôi ra cho các bạn xem nhé. Tôi nôi ra cái này ra cho các bạn xem. Đây chất liệu của tôi đây. Và sau khi tôi chọn chất liệu xong thì tôi tích đúp vào chất liệu và tôi điều chỉnh cho các bạn. Đó nào có một cái thuộc tính là tôi tích vào đây phát để tự fit vào nhau. Các bạn có nhìn thấy cái phần fit này của tôi không ạ? Alo? Alo? Dạ thầy. Rồi sau khi tích vào xong này tôi sẽ có được một cái chất liệu như này. Và trong quá trình khi tôi dùng chất liệu này thì ở góc bên tay trái của chúng ta bị một vài cái nhỏ nhỏ như này thì tôi sẽ điều chỉnh bằng công cụ phím V tích đúp vào. Và tất nhiên là tôi sẽ bỏ cái transform object đi để nó bị đúng vị trí và nó có vertical và horizon thì tôi sẽ kéo sang đây để làm sao nó bị mất cái chi tiết của cái đối tượng ở dưới đi. Đó là ok này, khít luôn. Lúc này sau khi làm xong thì tôi sẽ dùng một cái thao tác như sau là tôi sẽ chọn vào cái này chính là mặt nạ của đối tượng. Tôi ấn Ctrl C và Ctrl F nhé. Đây ạ. Cái dưới của tôi thì tôi có thể để một cái nền gradient theo đúng cái màu sắc. Các bạn có thể dùng màu sắc được. Ví dụ gradient đen trắng này. Và màu thì các bạn nhớ là bên này thì tôi sẽ để một cái màu hồng nhé. Bên này thì chúng ta sẽ để màu xanh dương nhé. Đấy, được chưa? Và sau khi đã chọn lựa xong thì các bạn có đồng ý với tôi là tôi sẽ đặt cái này vào giữa này. Alo? Cả nước mình có nhớ đoạn này chưa nhỉ? Nào, nếu tôi đưa cái này vào trong mặt nạ thì các bạn có đồng ý với tôi là cái nó sẽ thể hiện theo đúng cái gradient thể hiện theo độ chất liệu không? Bởi vì màu đen màu trắng không? Alo? Alo? Đúng rồi thầy ạ. Đó, vậy thì bây giờ chúng ta làm bằng cách nào? Bây giờ chúng ta làm bằng cách nào đây ạ? Chúng ta sẽ đưa một cái vị trí như sau. Tôi sẽ tích vào đây một cái. Tôi ấn vào biểu tượng là Edit. Và tôi chọn vào Ctrl X. Sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây G. Tôi sẽ dùng phím G. Tôi kéo gradient này theo chiều chéo một tí nha. Để nó có thể là thay đổi theo. Bước thứ hai là tôi sẽ chọn vào chính cái này và tạo ra một cái mặt nạ cho nó tích đúp vào. Thì tôi vừa rồi tôi bỏ clip đi. Tôi dùng Ctrl Shift V thì tự khắc cái đối tượng của chúng ta là gradient này. Các bạn nhìn thấy gradient tôi không ạ? Alo? Đấy, nó đang thể hiện theo cái chất liệu thôi đấy. Gradient được kết hợp với pattern. Ok, tôi tích vào đây mà thì tự khắc tôi có này thì lúc này tôi sẽ đưa thẳng vào đây này. Bằng nhau mà. Các bạn nhìn thấy cái chất liệu tôi chưa? Alo? Cái chất liệu này hay quá ạ. Thì nó làm cho một số lĩnh vực cũng khá đẹp mà em. Và lúc này thì em phải nhớ là cái chất liệu của chúng ta là để muốn xoay theo đúng chiều hướng nên nó phải xoay như này này. Em nhìn thấy chưa? Thì nó mới đúng kiểu này, nhìn thấy chưa? Thì cái này của em đấy bắt đầu em sẽ phải thay màu bằng cách em thích vào đây là màu hồng và em đánh là 100%. Nhìn thấy chưa? Và tiếp theo cái màu này của em là không được như này, mà em phải xoay như này thì nó mới đúng kiểu, được chưa? Đấy, vậy thì để muốn đúng kiểu của nó thì bây giờ làm thế nào bây giờ? Đây là có nhiều người thì bảo là đúng kiểu như nào thì bây giờ các bạn sẽ nhớ là cái biểu tượng chất liệu của chúng ta là sẽ làm sao hả? Chúng ta chui vào bên trong của mặt nạ.
đây hình đấy, và chúng ta ấn vào phím R, tích đúp vào phím R là xoay. Thì có phải là sau khi ấn vào bỏ transform object thì em sẽ ấn vào đây xoay này, đúng chưa, xoay 90 độ 1 đây đúng không ạ? Vậy thì em có thể xoay như này là chính xác rồi, đúng theo cái hình của em rồi, ấn OK, được chưa? Nó đúng theo cái hình này thì đây này, cái tiêu chí này thì nó mới song song được cái hình của em, ấn OK này. Và thứ hai là em sẽ chọn vào biểu tượng là dịch sang trái, dịch sang phải thì em sẽ tích đúp vào công cụ V. Với công cụ V này thì em sẽ kéo đây, lăn chuột sang trái, lăn chuột sang phải đây, được chưa? Và có thể lên trên xuống dưới này, nhìn chưa? Đấy, xong, ấn OK. Và lúc này em mới điều chỉnh lại, thì lúc này tôi sẽ cầm đối tượng này, thoát lệnh ra và tôi đưa thẳng trực tiếp vào đây. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và thích vào đối tượng nằm gốc và tích vào này. Lên trên. Đó, vậy thì cách biểu tượng này nó mới đúng, đúng không? Hiểu lại chưa nhỉ? Alo. Đã hiểu rồi thầy ạ. Đó, các bạn nhìn thấy không? Và lúc này thì tôi sẽ chọn vào biểu tượng như sau, tôi sẽ ấn vào Ctrl C, Ctrl F và tôi có thể phóng to đối tượng này ra. Và tất nhiên tôi sẽ chọn một cái màu trắng cho xuống dưới. Để có phải tự nhiên cái đấy nó nổi không? Và cái vàng này tôi cũng dùng chiêu thức đấy là Ctrl C và Ctrl B cho xuống dưới, giữ Alt Shift tôi kéo ở đây và tôi sẽ để một cái màu trắng. Các bạn thấy tôi đang làm chưa? Alo, cũng tương tự như vậy, Ctrl C và Ctrl B tiếp theo và tôi sẽ giữ Shift tôi kéo ở đây một tí nữa và tôi để một cái màu tên là trắng. Tại vì cho xuống dưới bằng Ctrl ngọc vuông với tay trái như này và tôi sẽ đặt xuống dưới như này thì tự khắc nó sẽ nổi lên cho các bạn cái hình của chúng ta. Và thậm chí là có những hình này tôi có thể để là 100% luôn. Ok, 100. Rồi, bên này cũng tương tự như vậy thôi. Chúng ta sẽ có một cái biểu tượng là tôi sẽ tích vào đây, Ctrl C và Ctrl B và phóng to ra. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái màu tên là trắng xuống dưới này. Và cái này tôi sẽ chọn là khoảng 100. Đó, các bạn nhìn chưa? Đấy, thì đấy là cái cách thức mà để chúng ta lựa chọn những cái biểu tượng và những cái nét như thế này thì bạn có thể gõ vào để tăng lên tí để cho nó bắt mắt hơn. Và cái biểu tượng này thì các bạn có thể dùng cái hòa trộn này, nét này của chúng ta có thể dùng hòa trộn overlay như này này. Nếu overlay không được thì bạn sẽ chọn vào sáng ảnh như này. Nhìn chưa? Cái đường nét của chúng ta có thể như này. Còn nếu không thì em có thể giữ nguyên lại nha. Rồi, phần thứ hai là cái chữ line này của các bạn đều buộc là chúng ta phải xử lý. Xử lý bằng cách nào thì chúng ta sẽ thấp xuống một tí để cho nó vào đúng cái khuôn khổ này chúng ta nhìn này. Có mấy cách như sau là các bạn có thể dùng cái biểu tượng là chọn vào effect, chúng ta chọn vào style, chọn vào inner ground là bóng bên trong. Tôi sẽ chọn cái bóng này là màu trắng để nó nổi cái viền lại và tôi sẽ lăn chuột xuống. Cái này tôi gõ là 100. Và hòa trộn thì chắc chắn là phải là hòa trộn làm sáng ảnh. Các bạn có nhìn lên của tôi không ạ? Alo, và chúng ta sẽ chọn vào 0.2 để cho nó to ra một tí cho các bạn dễ nhìn. Vậy thì 0.10 0.2 0.1 0.015. Ok, chúng ta chọn vào 17. Một đi. Đó, và sau đó thì bạn có thể chọn vào giá trị là overlay. Overlay thì các bạn biết rồi là chúng ta sẽ chọn vào màu như này, nó sẽ tương đối như này. Để chúng ta phóng to này. Đấy, logo chúng ta có thể như vậy. Sau khi chọn logo xong thì bạn có thể chọn vào cái biểu tượng này có thể là một cái gradient. Và gradient thì như các bạn biết rồi là chúng ta có thể lựa chọn một cái biểu tượng bên này là màu xanh sáng. Và bên này là màu trắng chẳng hạn như này. Đấy, tùy thuộc theo tính chất. Sau khi lựa chọn xong thì bắt đầu chúng ta sử dụng thêm một cái công cụ nữa để cho các bạn là nổi khối cái logo lên để chúng ta nhấn nhá logo của chúng ta. Thì cái logo của chúng ta nó có thể dùng cái lệnh như effect, chúng ta chọn vào style và chúng ta chọn từ drop shadow thì là bóng bên trong, chúng ta sẽ gõ vào giá trị là xy này bằng 0 thì là bóng ở giữa. Các bạn rất là đơn giản như này thôi. Và sau khi chọn xong thì chúng ta sẽ ấn OK, được chưa? Đấy.
Nếu cái màu của bóng mà bạn đang gặp vấn đề mà màu đen mà mình không thích màu đen mà mình thích màu xanh thì mình có thể chọn qua Apparent và mình ấn vào Drop Shadow đấy, tích đúc vào và chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là xanh. Cái này thì nó sẽ cùng tông hơn cho các bạn và tôi đánh ok. Thế là tượng khắc chúng ta có rồi. Đó. Rồi sau khi đã làm xong được cái biểu tượng xong thì các bạn sẽ đánh một cái tên, và cái tên này thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái đường nét và chúng ta chọn vào cái text và chúng ta tích vào đây. Chúng ta sẽ chọn vào một cái thương hiệu giày. Ok, chúng ta chọn một cái phông chữ về một cái thương hiệu, một cái giày nào đó thì chúng ta sẽ chọn nó có tên. Chúng ta chọn nó giày, chúng ta ghi một cái biểu tượng giày như này. Ok, và chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ copy Ctrl X xuống để chúng ta có lựa chọn của chúng ta, và chúng ta sẽ tích vào đây. Và chúng ta sẽ có sự lựa chọn bằng cách như này. Ok, chúng ta có một cái tên của một cái là nó ví dụ như một cái giày gì đấy, ví dụ thế thì chúng ta sẽ chọn cho nó một cái màu có thể là màu xanh dương. Ok, và cái màu này thì bắt đầu là bạn có thể chọn vào xanh, đỏ, tím, vàng. Ví dụ bạn có thể chọn một cái màu cho tôi, có thể là màu đỏ này, chúng ta có thể chọn màu xanh cốm này, chúng ta có thể chọn màu vàng này, chúng ta chọn vào màu xanh dương này, chúng ta chọn vào biểu tượng là một màu tím này. Được chưa? Thì đây là cái biểu tượng thôi, và lúc này chúng ta có một cái hiệu ứng, tôi sẽ dạy cho các bạn chiêu thức hiệu ứng đấy bằng cách như sau. Là bạn nhìn vào đây, để muốn tạo ra hiệu ứng đồng hình cho nhau thì với những cái màu như thế này người ta bằng cách nào? Tôi chọn qua Apparent. Nhớ nhá, đoạn này là hiệu ứng này. Chúng ta chọn vào FX và chúng ta sẽ có một cái lệnh rất hay, đó là chọn vào Pathfinder và chúng ta chọn Hmix. Các bạn nhớ Hmix chưa? Alo. Alo. Dạ có thầy ạ. Tại sao chọn Hmix lại hay như này? Thì tôi tích vào đây một cái thì nó không hiện được xảy ra. Nhưng lúc này chúng ta giữ phím An và giãn tất cả các chữ lại với nhau thì sao? Giữ An, chúng ta kéo vào đây. Đấy, tôi cho các bạn xem. Các bạn nhìn thấy chữ tôi chưa? Alo. Các bạn có nhìn thấy không? Dạ có thầy ạ. Đấy, nó sẽ tạo ra những cái màu sắc cho chữ của các bạn. Và đây cũng là một trong những cái yếu tố để chúng ta có thể làm. Giày chúng ta có thể chọn một cái màu đỏ sao, đúng không? Hoặc là chúng ta chọn ghi sao. Đấy, thấy chưa? Các bạn sẽ nhìn thấy là ok, chúng ta sẽ kéo để vào đây chính là một thương hiệu của một cái giày mới và nó rất nhiều màu sắc thì chúng ta có thể chọn phương pháp như này. Và tất nhiên là chúng ta sẽ phóng to đấy. Đúng không? Ok, và lúc này thì ở dưới đây nó sẽ có một cái con số nữa cho các bạn, thì các bạn có thể tạo ra những cái tín hiệu đấy một cách rất là dễ dàng theo cái cách cấp độ của mọi người. Và sau khi làm xong thì chúng ta đã có một cái địa chỉ hoặc là một cái email, một cái gì đó, thì tôi sẽ ấn vào Ctrl O. Lúc này thì chúng ta sẽ chọn vào UE, chúng ta chọn vào cái gì nhỉ? Chúng ta sẽ kéo xuống. Nội dung đồ họa hoặc thiết kế web. Sau đó thì chúng ta có tư liệu để thiết kế, không phải là cái này. Tôi sẽ có một cái bộ icon. Nó nằm đâu rồi? Đây có hỗ trợ đây. Được chưa? Và các bạn sẽ nhìn thấy rằng là ở đây nó sẽ có một cái biểu tượng là hotline, rồi có một biểu tượng là ngôi nhà, rồi có một cái biểu tượng liên quan đến địa chỉ điện thoại, email, hoặc là các bạn có thể ấn vào Ctrl O giúp tôi. Trong phần này thì các bạn sẽ chọn vào nội dung đồ họa, chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là cái đây. Chúng ta sẽ chọn vào một cái bộ. Chắc chắn là sau này những cái bạn nào mà đã học về đây, tôi sẽ có một cái bộ nhận diện thương hiệu, và trong cái bộ nhận diện thương hiệu thì nó đã có những cái form, ví dụ như là địa chỉ điện thoại, email, thì tôi sẽ cầm đây tôi kéo này.
người ta sẽ viết bằng icon, nên là tôi sẽ kéo ở đây, tôi sẽ chọn chính cái này và Ctrl C. Ok, sau đó thì sang bên file thiết kế thì cái này không cần thiết nữa, thì tôi sẽ tắt đi và tôi sẽ chọn vào bên này và tôi sẽ ấn vào Ctrl V nha. Đây địa chỉ đấy. Đấy. Ví dụ như là lúc này thì chúng ta sẽ chuột phải, chúng ta ungroup ra. Chúng ta sẽ có một cái email, thì cái email lúc này tôi sẽ để muốn cho nó đẹp hơn thì tôi sẽ quét qua này. Các bạn nhìn này. Cái biểu tượng này là cái phông chữ nó bị lỗi, bởi vì lý do là chúng ta không có phông đấy, thì chúng ta có thể tích vào đây. Facebook thì chúng ta có thể làm bằng cách như sau, ungroup. Đấy. Các bạn có thể chọn vào Roboto. Rồi, và lúc này thì tôi sẽ chọn vào cái phông chữ nó dày lên và tôi sẽ kéo đây. Tất nhiên là sau khi làm xong tôi sẽ quét qua. Chúng ta sẽ ghi một cái ví dụ D. Ok, chúng ta chọn vào Facebook như thế. Sau đó thì bây giờ thì hai cái đối tượng này thì tôi sẽ chơi trò này, tôi sẽ copy cái này ra. Ctrl X. Sau khi Ctrl X xong thì tôi sẽ chơi một cái trò như sau, là tôi tích vào đây và tôi ấn vào Ctrl V thì tôi tích vào được nó rồi. Đấy, sau đó thì hai cái này thì tôi sẽ copy lên đây thôi. Cả nhà mình nhìn thấy cái này chưa? Và cái cấp độ chữ thì các bạn biết là tôi đang để là 7, là tương đối nhỏ. Tất cả những cái màu này thì tôi sẽ để là một cái màu giữ ship. Và giữ ship thì nhớ một điều rằng là tất cả như này chúng ta dùng pháo hoa, chúng ta tích vào đây này. Nhìn này, các bạn nhìn tích vào đây thì tất cả những ông này đang giống nhau thì tôi chọn màu xanh luôn. Cả lớp mình nhìn cái phần này của tôi chứ nhờ. Alo. Được rồi đấy ạ. Ok, thì chọn như thế nó nhanh, còn không thì chọn từng cái một cũng được. Sau đó thì ví dụ như là chúng ta có thể ghi là cửa hàng giày hay là shop giày gì đấy, đúng không? Đó, shop rồi thể thao. Đấy, ví dụ thế. Và chúng ta sẽ bỏ cái từ này đi. Cái chữ này thì tôi sẽ chọn một cái phông chữ đó là một cái phông chữ dễ đọc, vẫn là Roboto. Sau đó thì tôi sẽ chọn in hoa để cho biết là tên của thương hiệu. Rồi, sau khi làm xong tích vào đây và chúng ta sẽ chọn một cái màu như bình thường. Đấy, tôi sẽ chọn đúng cái màu của cái này. Rồi, xong. Sau khi làm xong thì chúng ta sẽ quét qua đối tượng và tôi sẽ ấn vào biểu tượng là Ctrl G và tôi đưa vào vị trí. Đưa tạm vị trí đấy đã. Rồi, sau khi đã đưa tạm vị trí thì xong tôi chọn đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2 và tôi căn vào đối tượng giữa. Rồi, sau khi chọn đối tượng giữa xong thì bắt đầu chúng ta sẽ chọn vào vị trí này. Nhìn thấy chưa? Màu chữ này thì các bạn tích đúng vào giúp tôi. Cái màu chữ của chúng ta thì đừng để màu đen mà chúng ta chọn màu ghi xám. Nhá, đen thì nó sẽ bị khó nhìn. Nó bị bật quá đúng hơn. Ok, tích đúc vào đây. Sau đó thì tôi tích đúc vào đây và tôi sẽ cho cái này xuống dưới một tí nữa để cho nó có khoảng không. Còn chữ dày này thì tôi sẽ đẩy lên phần phía trên để nó có khoảng cách riêng biệt ra một tí và tôi sẽ chọn vào đối tượng kéo đây. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tôi sẽ căn vào đối tượng giữa đây. Đó, và cái này cũng tương tự như vậy, tôi sẽ tích vào đây. Được chưa? Đó, ok. Các bạn sẽ có những cái cách thức lựa chọn và có thể làm cho nó đẹp hơn cũng được, không vấn đề gì cả. Và các bạn cũng có thể có những cái cách nữa là các bạn sẽ chọn cho tôi đây là một cái màu tên là màu trắng thì nó sẽ rất là nổi nhé. Các bạn nhìn thấy màu trắng chưa? Rồi, phần thứ hai nữa của các bạn là gì ạ? Sau khi tôi chọn lựa xong cái vị trí này, các bạn có thể nhắc lại một vài vị trí có được không? Ví dụ thế, đấy là những cái cách thức của chúng ta thôi. Sau khi phóng to xong thì cái đối tượng này của chúng ta thì tôi sẽ thêm một cái nét ở dưới nữa. Các bạn có thể vẽ một cái nét lại để nó phân cách lên, để nó cảm giác nó ngăn nắp hơn. Tôi sẽ chọn một cái màu ghi và tôi chọn Civic. Tôi chọn vào đây giá trị rơi tầm khoảng 30%, 20% thôi. Để cái nét của chúng ta nó dễ nhìn được nhỉ. Đó, và tôi sẽ chọn là 50% bởi vì tôi đã chọn màu ghi rồi. Đó, được chưa? Rồi, chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và căn chỉnh vào đối tượng ở giữa. Thì đây là giá trị của cái trang bìa của chúng ta nó đã có. Thì tôi có một cái trang bìa rồi. Cái đối tượng thứ hai thì sau khi tôi chọn xong thì tôi cũng chọn màu trắng. Với phương thức này thì tôi sẽ quét qua toàn bộ đối tượng này, tôi giữ shift, tôi tích vào đây để chọn và tôi sẽ giữ phím Alt, tôi copy lên đây. Thì sau khi chọn xong thì tôi dùng phím Mo và tôi đẩy xuống dưới và tôi đẩy lên trên như này.
để nó đảo ngược lại cái vị trí đấy. Các bạn nhìn thấy cái này của tôi chưa? Alo. Dạ có thầy ạ. Ok, và lúc này thì các bạn nhớ cho tôi là logo tôi phải có vào đây, thì tôi sẽ đặt vào logo vị trí của chúng ta đặt ở dưới đây. Và ở đây thì chúng ta sẽ có một cái đối tượng hình của chúng ta đang rất là mạnh. Tôi sẽ chọn vào cái thương hiệu nó rơi tầm khoảng 30% thôi để nó mờ đi, bởi vì nó chỉ nhắc lại thôi. Và lúc này thì tôi sẽ copy toàn bộ tất cả những đối tượng này sang đây. Thì mặt sau của đối tượng này nó sẽ là một cái bản đồ. Các bạn nhớ nhé, tôi sẽ chọn vào đây, tôi kéo vào đây. Và tất nhiên là sau khi đã chọn xong ngay thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ chọn vào đối tượng 1, tôi chọn đối tượng 2, tôi tích vào đây và căn vào đối tượng nằm giữa. Với cái đối tượng giữa này thì bạn sẽ phải đổi chiều lại là một cách tôi tích đúc vào đây. Cái chữ này của chúng ta sẽ phải đổi chiều, bởi vì nằm trên nền sáng thì sẽ là màu tối. Đây tôi sẽ chọn là màu sáng đấy, thì xem có được không. Tối quá tôi sẽ chọn vào đây, chọn vào đây, tôi chọn vào đây, tôi sẽ chọn màu sáng hơn, thậm chí là gần trắng có được không? Đây như này đó. Và cái chữ này thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi cũng chọn một cái màu đó. Ok, đây, địa chỉ điện thoại email của chúng ta có rồi, chúng ta sẽ cầm cái kéo đây để cho nó đúng bằng cái này. Tôi sẽ chọn tích vào đây, căn bằng đầu phía trên để cho nó giống hệt như cái vị trí của chúng ta, nhìn chưa? Đây, rất là bằng đầu nhau. Và cái khoảng không đã ok rồi, tôi chọn vào vị trí số 1, tôi chọn vị trí số 2 và căn bằng đầu phía dưới. Đây. Rồi, sau khi chọn xong này thì tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ chọn vào này, tôi ấn vào Ctrl số 3 để ấn đi, và tôi cũng tương tự như vậy, chọn đây. Căn bằng đầu phía dưới. Đấy, nó xuống tí nữa. Tôi nghi ngờ ăn Ctrl 3 nó lại không hiện ra. Đấy, thì nó chính là hiện ra rồi. Cái này Ctrl 3. Được chưa? Rồi, cái logo này tôi sẽ kéo thấp xuống một tí nữa để cho nó nằm trung tâm. Ok. Thì cái phần này của các bạn nhớ nhá, cái biểu tượng này là mặt sau, thì cái bản này các bạn sẽ tìm cho tôi một cái tên gọi là bản đồ chỉ đường. Các bạn có thể chọn vào vị trí là một cái Google bản đồ. Chúng ta có thể search vào cái map. Chúng ta chọn một cái hình ảnh. Trong cái phần hình ảnh này các bạn có thể chọn đen trắng hay chọn cái gì tùy các bạn, thì các bạn có thể chọn cho tôi đó là một cái hình như sau. Đây tôi chọn một cái màu dễ nhìn tí, chuột phải và sao chép hình ảnh luôn. Và lúc này sang bên AI thì chúng ta sẽ ấn vào Ctrl V. Lúc này thì cái ảnh của chúng ta nó là cái này, thì chúng ta sẽ cho vào thôi, cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 như này, từ khắc chúng ta sẽ chọn vào chui vào. Đấy, ví dụ đây là bản đồ nhé, bản đồ của đối tượng mà chúng ta đang tạo này. Và tất nhiên những cái này thì chúng ta có thể nhắc lại một vài chỗ, có thể là cho nó trang trí thôi mà. Đấy, ví dụ thế. Sau đó thì các bạn sẽ cầm đối tượng này, có thể kéo vào đây, rồi các bạn sẽ kéo vào đây. Đấy, có nghĩa là đây là sự trang trí đấy, và nó có tính đồng bộ. Và sau khi làm xong thì bạn có thể lưu lại nha, Ctrl S lại, và chúng ta sẽ ghi một cái nội dung đồ họa. Chúng ta chọn vào AI, chúng ta có thiết kế từ gấp dày. Ok. Rồi, sau khi đã làm xong thì cái biểu tượng mặt này của chúng ta thì chúng ta sẽ nhắc lại bằng cách tôi sẽ tích vào đây và tôi dùng phím Y ngắn và tôi chỉ thẳng vào đây là một cái màu. Và cũng tương tự như vậy thì tôi sẽ có một cái đối tượng ở đây, tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi quét vào đây cả hai, Shift tôi quét vào đây, tôi sẽ cái này giữ phím An tôi kéo vào đây. Đối tượng này thì các bạn để ý cho tôi là nó có hai trạng thái. Trạng thái số 1 là bạn muốn là nó sẽ như thế này, và tôi sẽ chọn vào đối tượng và tôi sẽ đặt thẳng trực tiếp đây này. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và tích vào đây một cái nữa, thì chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là nằm bằng đầu phía trên. Với cái này thì chắc chắn là các bạn sẽ chọn cho tôi một cái hình ảnh, có nghĩa là về cái chính cái giày đó. Các bạn có thể chọn là file, rồi các bạn sẽ chọn là công cụ phần plate. Chúng ta sẽ chọn vào file, rồi chúng ta chọn vào phần là plate nha. Và sau khi chọn là plate xong thì các bạn sẽ chọn cho tôi đến ổ D. Chúng ta chọn một cái thư viện của cái tư liệu đồ họa. Sau đó thì chúng ta chọn vào giày thể thao lam. Đấy, thì ở đây thì nó có rất nhiều những cái hình ảnh vắt chéo nha. Bạn có thể chọn một đôi,
đẹp mắt. Đấy, ví dụ thế. Bạn có thể chọn một cái biểu tượng giấy như thế này. Đấy, tùy theo tính chất là các bạn ấn vào đây cho tôi. Và tôi kéo ở đây nó cùng đồng màu nên tôi sẽ chọn vào đây độ chéo nó cũng tương đối. Rồi, sau khi đã chọn xong thì tôi sẽ làm thao tác lại cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 nha. Thì cái ảnh của chúng ta sẽ được vào trong. Còn nếu mà cái ảnh của chúng ta mà bị theo kiểu logo mà chúng ta không muốn dùng thì chúng ta có thể chọn là file và chúng ta chọn là một cái page khác. Ở đây thì nó có nhiều cái ảnh mà nên là chúng ta có thể thoải mái lựa chọn. Giày dép thì nó không thiếu. Đấy. Các bạn chọn cái này. Đây tôi chọn cái này luôn. Rồi cũng tương tự như vậy, tôi lại giữ shift tôi chọn xuống dưới và tôi chọn vào đây, tôi kéo vào đây cho các bạn. Tôi sẽ đặt sang trái cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 nha. Đấy, ví dụ như này thì nó sẽ khó về hình của các bạn thì bạn có thể thu nhỏ lại. Nhìn như này nó sẽ dễ ra được cái hình hơn. Nhưng lại gặp một cái vấn đề là nó bị nhiều chi tiết hoặc là nó có thể bị chữ của cái hình trước mà mình không muốn giấy nên là phải xóa, thì Photoshop là chuyện đương nhiên rồi. Tôi sẽ chọn cái này đi cho nó dễ. Theo đúng chiều này. Cho xuống dưới tất cả. Chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 này. Đấy, thấy chưa? Rồi sau khi đã làm xong thì chúng ta sẽ phóng to này và chúng ta tích được vào đây, chúng ta đặt này xuống. Chúng ta sẽ thu nhỏ cái này theo. Được chưa? Sau khi làm xong tôi ấn vào Ctrl C, sau đó thì Ctrl Shift V này đây. Đấy, sau đó thì các bạn sẽ gõ vào đây 50. Được chưa? Rồi sau khi đã 50 xong thì chúng ta sẽ chọn vào pen, tôi tích vào đây một điểm, tôi tích vào đây một điểm vẽ cong theo chiều đường cong. Cũng tương tự như vậy tôi sẽ kéo vào đây. Sẽ kéo vào đây. Đấy, có nghĩa là các bạn nhớ là những cái này là chúng ta để ra ngoài, chúng ta làm nền tảng đầu tiên thì chúng ta đi thiết kế cho người khác là chúng ta sẽ phải làm tương đối cái gì cũng phải biết làm. Đó, tôi sẽ tích lên tí và tôi sẽ chọn một cái màu tên là vàng. Rồi, sau khi đã lựa chọn xong cái vị trí này thì tôi tích đúc vào và cái này thì tôi gõ về 100% như bình thường. Lúc này chọn đối tượng số 1, chọn đối tượng số 2 và chúng ta chuột phải chọn vào như này thì chúng ta có một cái chiếc giày thò ra ngoài rồi. Và sau khi chọn là thè thò ra ngoài xong thì chúng ta chỉ cần chọn là pen, chúng ta tích vào đây một điểm, chúng ta tích vào đây một điểm. Chúng ta vẽ cong theo chiều đường cong. Đấy, tôi sẽ vẽ vào đây, tôi sẽ vẽ vào đây. Đấy, có nghĩa là không nhất thiết phải là tròn chị em dưới, tôi sẽ đổ một cái màu. Và tất nhiên là cái màu này phải xuống dưới rồi. Cái biểu tượng này thì các bạn nhớ cho tôi là phải làm nhòe bằng effect, chọn vào blur, chọn vào Gaussian blur. Rồi, tiếp theo là chúng ta sẽ chọn qua mặt nạ cho nó để nó chỉ mà rõ và xa thì mờ thì tôi tích đúc vào công cụ clip, bỏ clip đi nhìn được hình. Sau đó vẽ một hình to hơn hoặc bằng, tôi sẽ cầm vào đây tôi vẽ vào đây. Và tất nhiên là phải dùng gradient đen trắng rồi. Đó, dùng G thôi, cầm cái kéo đây. Đây là xong. Rồi thoát lệnh thôi. Thì lúc này tôi đã có được một cái biểu tượng của cái hình của chúng ta. Thì chúng ta có thể dùng cái tiêu chí này để có thể nhấn nhá một cái vị trí nào. Ví dụ tôi có cái hình này tôi có thể copy ra rồi tôi nhấn nhá một cái màu hay như nào đó. Thì cái biểu tượng này chữ chúng ta sẽ đặt vào đây. Chúng ta có một cái bài viết về giới thiệu. Thì trước khi có giới thiệu thì chúng ta chọn vào Ctrl Alt 3 để làm sao copy cái này xuống. Ctrl C. Sau đó giữ phím mang kéo vào đây. Cái này thì tôi sẽ ấn vào Ctrl 3 ẩn đi. Chọn 1, chọn 2, tích vào đây vùng gốc và chúng ta chọn vào sang trái xuống dưới. Đấy. Và lúc này thì cái biểu tượng của chúng ta nó sẽ đặt vào đây, giới thiệu. Được chưa? Đó. Và tôi đang dùng phông này thì tôi sẽ dùng phông này thôi. Tôi sẽ chọn vào bằng 2/3 hay là như nào đó tùy các bạn. Giới thiệu về thương hiệu chẳng hạn. Ok, sau khi chọn vào giới thiệu thương hiệu xong thì bạn hãy chọn cho tôi một cái text và cái này thì bạn drag là một cái vùng. Cái text này của chúng ta đang là số 7 nhé. Tôi sẽ chọn vào số 7 luôn, Roboto và tôi chọn vào số 7 này. Giống như đối tượng trên và tôi sẽ chọn một phông chữ thường này. Đấy, và tất nhiên là màu sắc thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng là màu nó là thiên về màu ghi này. Đó, rồi sau khi chọn xuống thì tôi sẽ đặt vào đây.
Cái text này thì các bạn sẽ có vào đây cho tôi. Được chưa? Rồi sau khi đã làm xong cái này thì các bạn có hai sự lựa chọn là ở đây chúng ta có thể cân nhắc là chúng ta sẽ để hai cột như này và chúng ta chọn vào Ctrl Shift G để nó căn đều, để nó có thể là như này, và các bạn có thể cho nó một cái biểu tượng text nó có thể dài hơn bằng cách Ctrl C, sau đó xuống dòng Enter và Ctrl V nha. Text của chúng ta có thể dài như này. Và chúng ta sẽ đẩy sang trái đứng bằng cái hình của chúng ta chọn vào đây. Đấy, và sau đó thì chúng ta ấn vào Ctrl Alt3 thì nó sẽ ẩn hiện ra đây đi. Nhìn chưa? Và sau khi đã chọn xong cái này thì các bạn nhớ cho tôi là ở đây nó có một cái biểu tượng hình cho các bạn, thì các bạn phải chọn vào Ctrl Alt3 này. Các bạn sẽ vẽ cho tôi những cái biểu tượng liên quan đến cái hình đó. Ví dụ các bạn có thể vẽ một cái hình như này. Ok, sau khi đã chọn xong này xong thì chúng ta sẽ kéo này xuống để cho nó có thể bằng một phần cái này của chúng ta. Đây có thể là chọn vào đây, là một là cái này chọn vào đây này, và cái này thì chọn vào đây này. Đấy, các bạn có thể làm ra 3 cái biểu tượng của chúng ta lật như này, và chọn 1, chọn 2, chọn 3. Và chúng ta sẽ có lệnh là Shift F7 để chúng ta có thể căn chỉnh cái đối tượng của chúng ta là đều theo từ trên xuống dưới, thì các bạn tích vào đây. Đấy, trong trường hợp này thì chúng ta sẽ chọn vào đối tượng thôi, và chúng ta sẽ tích vào đây này, căn đều này. Đấy, xong. Căn với đối tượng. Và sau khi đã chọn vào căn đối tượng xong thì các bạn có thể điều khiển là chọn cho tôi một cái biểu tượng là một cái tam giác, một cái vát góc như nào đó tùy theo tính chất của các bạn, thì các bạn nhìn vào đây cho tôi. Nhìn này, lúc này chúng ta chọn vào công cụ phím ma và chúng ta kéo từ đây xuống đây một tí. Đây, chúng ta sẽ cầm này, chúng ta kéo một góc này. Trong cái phần một góc này thì bạn sẽ giữ phím ma, tích từ đây cho tôi một tí là từng khắc vát góc, mà nó được một cái hình rồi, thì cái hình này tôi cũng muốn tương tự như vậy. Cái hình này tôi cũng tương tự như vậy, tôi sẽ cầm đây. Nhưng cái này nó tùy thuộc vào cái chất liệu giấy của bạn. Ctrl D, tôi có 3 cái. Đó, sau đó thì tôi sẽ chọn vào đối tượng này, đẩy lên trên một tẹo nữa. Cái này thì tôi chọn 1, chọn 2, chọn 3. Đấy, chúng ta chọn công cụ Shift F7 và chúng ta sẽ căn bằng đều lên phía trên. Rồi, sau khi đã chọn lựa xong thì cái vị trí này nó khá tốt rồi. Tôi sẽ chọn 1, chọn 2, chọn 3. Và chọn 4, chọn 5. Sau đó thì kéo xuống nhảy để nó sẽ phù hợp với cái tính chất thoáng đãng của hình phía trên. Còn thậm chí là người ta có thể đặt như thế này. Đó. Lúc này thì sau khi đã làm xong cái vị trí này thì chúng ta sẽ chọn vào cái công cụ như sau, là chúng ta chọn vào File, rồi chúng ta chọn vào công cụ Plate. Cái này thì các bạn sẽ chọn cho tôi từng cái giày một thôi. Tôi chọn vào giày 1, tôi chọn vào giày 2. Và tôi sẽ cứ chọn cái giày nào nó bắt mắt thôi. Các bạn nhớ nhé, tôi chọn 3 cái. Và với cái 3 này tôi sẽ phóng to ra một cái thứ nhất, và cái này thứ hai, và cái này thứ 7. Trong phần này tôi sẽ chia sẻ cho bạn một cái mẹo làm sao để cho nó phai nhẹ. Chọn vào đối tượng số 1, chọn vào đối tượng số 2, chọn vào đối tượng số 3. Thì thực ra nhé, nói thật cho các bạn biết là làm đây thì đừng nên đưa nó vào khung, thì nó sẽ dễ đẹp hơn. Tôi cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 và Ctrl số 7 này. Đôi lúc các bạn sẽ phải bị chỉnh lại, là lý do là chúng ta có thể là không nhìn được đôi giày, thì chúng ta có thể làm theo phương pháp là đấy là phải cắt ra như thế nào đó. Ok, tôi sẽ thu nhỏ lại như này. Đó, tôi sẽ kéo vào đây, tôi sẽ đặt vào giữa cái màn hình của chúng ta, tích lũa vào. Rồi, cái thứ hai tôi sẽ chọn vào đây, tôi cho xuống dưới tất cả, tôi chọn ở số 2 và Ctrl số 7 tiếp theo lần thứ hai. Và tôi tích đúc vào đây, tôi sẽ đẩy cái này là sang này. Đấy, cái giày, hệ thống giày chúng ta nó sẽ có ra sản phẩm mới lần này thì nó sẽ phong phú. Ctrl số 7. Thực ra nó chỉ có một đôi giày thôi, thì là một chiếc giày thôi thì nó sẽ tập trung hơn, được chưa? Rồi, sau khi đã làm xong tổng quan toàn bộ tất cả đối tượng này thì các bạn sẽ nhìn thấy tôi sẽ ấn vào Ctrl 3 để bắt đầu ẩn hiện lên, thì 3 cái hình này nó sẽ được như này, và chúng ta sẽ chọn vào đây và chữ của chúng ta có thể nuôi xuống một tí để nó bằng đầu phía dưới chữ này của chúng ta. Nó sẽ làm sao hả? Tôi chọn cả 3 và tôi chọn chốc. Cái nét này của các bạn hãy chọn cho tôi một cái nét số 1, và cái nét viền của chúng ta có thể là màu ghi hay là số 2, số 3 đây. Đấy, các bạn có nhìn thấy không ạ? Chúng ta chọn số 1, số 2, số 3. Nét viền này của chúng ta chọn số 2, và cái màu của chúng ta thì chúng ta có thể ấn vào X và chúng ta chọn vào đây màu xanh tơ nha. Thì có được không? Hay là chúng ta chọn vào và chúng ta chọn màu xanh như thế này được không? Đấy nhỉ? Nó có rất nhiều sự lựa chọn, và thậm chí là chúng ta có thể chọn là cái viền thằng này là có thể là màu hồng. Đấy, rất là nhiều loại, và chúng ta có thể chọn xanh này chúng ta chọn vào lá cây. Đấy.
có thể dùng một cái sắc độ về màu sắc, và tất cả những cái đối tượng này của các bạn nhớ nhé. Chúng ta có thể chọn một cái background, và cái background thì chúng ta sẽ chọn Ctrl C, Ctrl F và tôi đổ một cái chất liệu. X, đổ chất liệu. Và đã là chất liệu thì tôi sẽ gõ vào cho nó riêng tầm khoảng 10 thôi. Đấy, các bạn có nhìn thấy chất liệu phần này của tôi nhá. Alo. Alo. Dạ có thầy ạ. Rồi, sau khi tôi đã có phần giới thiệu xong thì phần thứ hai chính là phần sản phẩm. Thì cái phần sản phẩm này thì các bạn lưu ý là tôi sẽ để một cái màu trắng, và thậm chí là có nhiều người thì sẽ để một cái màu xanh đậm. Đây, trước khi màu xanh đậm tôi sẽ quét qua cái này, tôi giữ sĩ tôi loại trừ cái này đi. Và cái này thì tôi vứt đi. Cái này tôi vứt đi. Và cái điểm này thì các bạn sẽ nhớ là tôi sẽ cầm một cái biểu tượng là cái riêng cái nền ở giữa thì tôi muốn làm xanh đậm, tôi chọn Y, tôi chỉ vào đây lấy màu luôn xanh đậm. Và cái màu xanh đậm này thì buộc tôi phải dùng một cái thao tác như sau, là cái bát chéo này của tôi nên là phải lên một cái biểu tượng như này thì có được không? Thì lúc này các bạn nhìn vào đây cho tôi sẽ chọn vào vị trí, tôi đặt vào đây cho nên trên tất cả tôi chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và căn sang trái và căn sáng lên trên. Sau khi căn lên trên xong thì các bạn nhớ cho tôi là tôi sẽ làm sao, tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi cầm điểm này và tôi giữ shift, tôi cầm điểm này và tôi kéo phát lên đây. Ở trong quá trình khi kéo thì tôi sẽ cầm điểm này và tôi kéo thẳng trực tiếp vào đây và tôi phóng to để tôi tạo ra tính chất vát chéo của nó. Tôi sẽ cầm lên, tôi sẽ kéo vào này. Đấy, để nó có tính đồng bộ này, khi mở ra thì nó có thể như thế này. Rồi, sau khi đã chọn lựa xong thì cái biểu tượng này thì chúng ta có một cái cấp độ về có thể là trang trí bằng cách này, chúng ta có thể đặt một vài cái chi tiết giống như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn, có thể là chọn vào đây cho nên trên tất cả. Và cái mục này thì chúng ta thống nhất là chúng ta đã có phần giới thiệu rồi, chúng ta sẽ có phần thứ hai này, chúng ta sẽ làm sao? Chúng ta sẽ kéo vào đây và tôi sẽ để một cái màu tên là trắng cho nên trên tất cả. Cái này thì tôi sẽ để là dịch vụ. Chúng ta sẽ ghi là sản phẩm. Với cái phần sản phẩm thì tôi sẽ đặt vào đây, và tất nhiên là phải có căn nề rồi nên tôi sẽ cầm đối tượng này, tôi kéo đây, chọn 1, chọn 2 và căn sang bên tay trái và xuống dưới để căn nề. Đấy, căn nề ra. Sau đó thì sau khi căn nề xong thì cái này đã chuẩn rồi. Được chưa? Rồi, tiếp theo là cái sản phẩm của các bạn thì bắt đầu là tôi sẽ để ra khoảng 3 sản phẩm như vừa rồi tôi vừa chia sẻ cho các bạn. Tôi cầm 1, 2, 3, lúc này tôi sẽ giữ phím man, tôi kéo đây. Đối tượng này nó là một ô. Lúc này chúng ta không chia 3 nữa mà chúng ta có thể chia đôi để chúng ta có một cái đoạn text để chúng ta có thể đánh. Thì bạn có thể chơi một cái trò như sau là đảo chiều. Rồi, cả lớp mình nhìn thấy cái đảo chiều tôi chưa nhỉ? Alo? Nào, chúng ta sẽ quét qua cả cái này và chúng ta sẽ dùng cái phương pháp mà chúng ta dùng cái đó là Ctrl số 3. Và chúng ta sẽ chọn một cái vị trí số A và chúng ta tích vào đây một điểm. Giữ shift tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm. Shift tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm, giữ shift tích vào đây một điểm. Ok, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa? Dạ có thầy ạ. Ok, tôi sẽ chọn hai cái, tôi giữ shift tôi kéo đây đến đây để cho nó đúng hình chữ nhật bằng chiều giữa. Được chưa? Ok, để muốn cho nó chính xác này thì chúng ta có thể bỏ cái này đi. Chúng ta bỏ cái khung biểu tượng này đi và chúng ta sẽ chọn và chuột phải ăn group. Sau đó thì tôi sẽ bỏ cái này đi và tôi bỏ cái này đi và tôi kéo cái này sang bên tay phải cho các bạn. Đó. Và lúc này chúng ta chọn vào object, chúng ta chọn vào phần path và chúng ta chọn vào bắt đầu chia. Thì trong cái phần này các bạn sẽ chia cho tôi là theo cấp độ đôi. Và chúng ta sẽ chọn vào khoảng cách của nó là rơi tầm 0.3. Ok. Đấy, sau khi chọn vào 0.3 xong thì tôi sẽ chọn vào nó, tôi chọn vào chính cái hình của chúng ta, chọn vào 1, chọn 2, Ctrl G. Sau đó thì chúng ta sẽ gõ xuống bằng 20%. Rồi. Sau khi làm xong thì cái biểu tượng này chúng ta sẽ bỏ đi, tôi sẽ bỏ đi và tôi sẽ ấn cái này bằng Ctrl số 3. Cái này thì tôi khóa lại bằng Ctrl số 2 để tôi sẽ làm cái biểu tượng này. Với cái này thì tôi sẽ dùng công cụ phím A, tôi quét qua đây là một điểm. Tôi giữ shift tôi sẽ nối cái này sang. Thấy chưa? Sau đó thì tôi sẽ chọn vào đây, tôi quét qua cái biểu tượng này. Và tất nhiên sau cái tôi chỉ cần ấn vào Ctrl D để nhắc lại thôi. Lệnh Ctrl D của chúng ta được học rồi, Ctrl D nha.
Đấy. Sau khi làm xong được cái biểu tượng này thì sau đó thì tôi sẽ, cái này phải là cắt ra nhé, giày phải cắt ra thì nó mới đẹp, riêng giày này phải cắt ra thì mới ok. Chứ còn nếu mà bạn này để theo kiểu như là cái hình này của chúng ta nó lại có màu sắc thì không phải, hãy cắt ra thì cái bài này nó sẽ đẹp ngay nha. Tôi tích nút vào đây, bởi vì là chúng ta đã chơi trò nó có khung rồi, chúng ta sẽ phải chơi trò nó bớt khung đi. Đấy. Thì phóng to đúng cái giày thương hiệu của chúng ta là sẽ là một thằng. Tiếp theo thằng thứ hai tích nút vào và chúng ta sẽ cầm, chúng ta kéo này, chúng ta sẽ đẩy cái này ra đây, hai thằng tích nút vào đây, chúng ta sẽ kéo đây. Được chưa? 3 thằng. Đó, rồi, ok. Và lúc này sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ ấn vào Alt Ctrl 2 và chúng ta sẽ chọn vào Alt Ctrl 3 thì hiện lên thì cái này của chúng ta thì sẽ là có một cái là xuống dưới tất cả để cho nó nổi lên. Thì thứ nhất là cái text của chúng ta nó sẽ có một cái text nha. Text của chúng ta là tên thương hiệu, thì tên của sản phẩm thì chúng ta sẽ có một cái tên F86. Chúng ta sẽ có một cái text và cái text này thì các bạn sẽ cho trên tất cả và chúng ta sẽ chọn một cái màu tên là màu xanh sáng của chúng ta, có thể là màu ghi tùy theo tính chất của chúng ta chọn vào đây. Ok, và lúc này thì các bạn sẽ chọn cho tôi một cái T và gõ thẳng trực tiếp ra cũng được. Các bạn có thể gõ thẳng trực tiếp nha. Ở cái này thì tôi sẽ để một cái phông chữ Roboto và kích cỡ là 7. Chúng ta sẽ chọn một cái màu sắc. Ok, phông to. Cái này thì chúng ta ấn đi bằng Ctrl số 3. Ở cái này thì cho chúng ta có một cái biểu tượng là một cái đoạn text. Và chúng ta chọn ở Ctrl A, chúng ta có giá 2 chấm, ví dụ như là 400k. Ok, sau khi đã có 400k thì bạn sẽ chọn cho tôi một cái phông chữ này, nó có thể là dày lên và có thể là chọn một cái màu sắc theo thương hiệu. Tôi đang chọn số 7. Tiếp theo là ở dưới thì chúng ta sẽ có một vài cái tên sản phẩm này, giá sản phẩm là tên này. Và chúng ta cũng sẽ có phần mô tả tùy theo tính chất của sản phẩm của chúng ta có thể chọn nữa. Cái này thì chúng ta chọn vào Ctrl Shift G để cho nó, Ctrl Shift N để căn trái. Cái text này của chúng ta đang như này, tôi sẽ chọn một cái màu. Và màu này thì tôi sẽ để là text của nó là text thường nha. Đó. Ok, các bạn có thể chọn cam, chọn xanh. Đấy, tùy theo tính chất của các bạn, bạn chọn vào đây cho tôi, chọn vào đây cho tôi. Và tất nhiên là sau khi làm xong thì chúng ta sẽ copy xuống dưới, chúng ta có cái S50. Ok, chúng ta sẽ chọn vào xuống dưới tiếp nữa thì chúng ta sẽ kéo xuống đây. Chúng ta có ít SB79. Ok, và cái này thì chúng ta sẽ thay đổi là 600, cái này tương ứng với giá trị là 800. Ok, và lúc này chúng ta có thể copy paste xuống. Chúng ta có 3 sản phẩm này, chúng ta có 4 sản phẩm, nhưng cái sản phẩm này chúng ta khá là dày này, chúng ta sẽ quét qua đây, giữ shift loại trừ xuống đây một tí nữa này. Tôi sẽ copy xuống một cái nữa vào đây. Ok, sau khi đã chọn lựa xong này thì tôi sẽ nhớ một điều rằng là sau khi chọn xong nhé, các bạn nhớ này, tôi sẽ quét vào cái này, tôi sẽ ấn vào Ctrl G. Tôi quét qua cái này, tôi sẽ ấn vào Ctrl số 2 để khóa, và bắt đầu tôi sẽ Ctrl G lại tất cả, Ctrl G. Sau đó tôi sẽ quét qua Ctrl G. Tôi sẽ quét qua cái này, Ctrl G. Rồi, chọn 1, chọn 2, chọn 3, chọn 4. Và sau khi chọn 4 xong thì các bạn có thể dùng công cụ Shift F7 để mà căn chỉnh các đối tượng lại với nhau. Ví dụ trong trường hợp này tôi ấn vào đây thì nó đều này. Đó, các bạn nhìn chưa? Nó dàn đều rồi. Đấy.
Rồi, những cái phần này thì các bạn có thể thêm cho tôi một cái nét ở giữa để chúng ta có thể phân cách nó rõ hơn một tí nữa, thì đặt vào đây và chúng ta sẽ chọn màu xanh và tôi gõ vào đây là 20%. Civic. Các bạn sẽ dùng công cụ Civic để nó đảo chiều và tôi sẽ gõ vào đây là khoảng 20% để cái nét của tôi nó sẽ được nhảy. Cái nét này thì tôi sẽ copy xuống đây và tôi sẽ giữ phím Alt copy xuống đây. Cái này là chúng ta sẽ có một cái B, chúng ta có K. Chúng ta có K 49. Rồi, sau khi phần này xong thì các bạn nhìn này, để ý này, tất cả những dòng ảnh này chúng ta sẽ muốn thay được nó thì các bạn có thể chọn vào Windows và chọn vào đường link. Có nghĩa là sau này khách hàng người ta thay đổi hình ảnh nên mình có thể tích thẳng vào đây và rep link lại. Thì với rep link lại thì các bạn sẽ chọn cho tôi cái màu sắc của một cái ảnh khác, các bạn có thể tích vào vị trí đấy, tôi ấn vào OK, paste lại, vẫn tự khắc cái này nó thay đổi rồi. Và sau khi thay đổi ngay sau này các bạn sẽ cầm kéo xuống dưới để cho tôi. Đó. Và tích đúc vào này. Thế là tôi đã có được một cái dòng sản phẩm của chúng ta được nhảy. Đây là dòng sản phẩm nó có giá này, được chưa? Sản phẩm này, đấy ví dụ thế. Và chúng ta sẽ có hai cái bảng giá sản phẩm của chúng ta có thể kéo từ bên này. Chúng ta kéo sang bên này một tí nữa, dùng phím O, đổi hướng lại. Đấy. Chọn 1, chọn 2, tích vào đối tượng gốc. Rồi, cái này thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái màu tên là trắng nhá. Trắng tinh. Vừa rồi thì chúng ta chưa mà là màu trắng tinh thì chúng ta sẽ chọn màu trắng tinh như này để đúng kiểu của nó hơn. Chúng ta sẽ chọn trắng tinh thôi. Đó, nhìn nhỉ? Cái này các bạn sẽ ấn vào Ctrl số 3 cho mình. Đấy, rồi. Sau khi đã làm xong cái biểu tượng này xong thì các bạn sẽ copy toàn bộ cho tôi. Cái này thì chúng ta sẽ copy đối tượng chúng ta sẽ chọn vào đây. Ctrl G và chúng ta sẽ đẩy sang phải. Đấy, chúng ta sẽ nhìn thấy vào Ctrl Shift H thì chúng ta sẽ nhìn thấy là trong khuôn khổ. Ctrl G. Và chúng ta sẽ tích vào đây và chúng ta sẽ tích vào vị trí. Đó. Nhìn chưa? Căn đều. Và chúng ta sẽ ghi một cái dòng là khai trương hay là cái gì đó, hoặc là tùy theo tính chất của các bạn thì các bạn có thể để một cái mã QR. Ví dụ chúng ta chọn vào file rồi chúng ta chọn vào phần plate. Trong phần này thì các bạn có thể quét vào QR để add Zalo của một đối tượng. Đối tượng này là chính là tư vấn khách hàng hoặc là để chốt đơn ấy, thì các bạn có thể chọn vào đây cho tôi. Kéo xuống. Đấy thì các bạn có thể chọn cho tôi một cái mã quét QR. OK. Sau đó thì tôi sẽ để đây. Và tất nhiên là cái phần này thì các bạn nhớ cho tôi là trong cái phần hình ấy thì chúng ta có thể làm sao cho nó bén lại và cái màu sắc thì nó có thể thay đổi chứ không nhất thiết phải như này. Thì các bạn có thể dùng một cái biểu tượng là thay đổi màu hay cái gì đấy, quét ra được cái điều này là tốt rồi. Ta sẽ để ở đây, chọn 1, chọn 2 và tích vào đối tượng làm gốc. Rồi sau khi làm xong thì chúng ta sẽ đẩy sang đối tượng này cho bên trên. Rồi chúng ta sẽ cầm và chúng ta kéo ở đây. Chưa? Và lúc này thì các bạn có thể có nhiều sự lựa chọn, nhưng mà tóm lại là những cái ảnh này các bạn sẽ thay hết. Và nhớ một điều rằng như này nhá, nhìn này. Do cái ảnh của chúng ta là từ rất là to nên là khi đưa vào thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ bị như này. Thì các bạn ungroup giúp mình nhé, nhìn này. Nhìn đây nhá, bản chất nó vẫn đường link. Thì để muốn cắt cái đường link này đi và làm nhẹ cái file này thì các bạn nhớ cho tôi làm một thao tác như sau. Bước 1 chọn vào đây. Ungroup này. Tôi làm một cái rồi, chọn vào đây. Lúc này chúng ta sẽ chọn vào biểu tượng là multi-file nha, chọn ảnh này, chọn multi-file này. Bước 2 là chọn vào object, chọn vào pattern này. Cái ảnh của chúng ta sẽ mất cái khung bên ngoài đi, chọn vào alpha, ấn OK. Thì lúc này bạn di qua thì cảnh của chúng ta mất đường link thì nó tồn tại độc lập trong file thiết kế của các bạn. Được chưa? OK, cả lớp mình nhìn thấy cái này chưa nhỉ? Alo. Dạ có thầy ạ. Rồi tiếp tục, cái này thì của các bạn sẽ là một màu trắng. Sau khi màu trắng xong thì bạn có thể cầm đối tượng này này, nhìn thấy chưa? Chúng ta sẽ copy cái này sang đây. Được chưa? Và chúng ta có thể khóa này bằng Ctrl số 2 và tôi copy cái này đối tượng tôi chọn vào đây. Và tất nhiên sau khi làm xong tôi dùng phím O và tôi kéo này. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta căn chỉnh vào đối tượng làm gốc. Sau đó thì tôi chọn vào đây, tôi dùng phím O và tôi xứng lại. Tôi cũng tương tự như chọn 1, chọn 2 tích vào đối tượng làm gốc. Và sau khi đối tượng làm gốc thì các bạn sẽ nhìn này, ở trong phần này có dịch vụ thì tôi sẽ đi đến phần dịch vụ.
Và nhớ một điều rằng là chúng ta sẽ đang chọn vào cái vị trí là màu sắc, nên là tôi sẽ đặt cho nó một cái màu cho nó chỉ tất cả. Màu này thì tôi đang dùng là màu xanh rồi thì tôi sẽ chọn màu xanh thôi. Này, cái này dịch vụ nhá. Cuối cùng liên hệ được Ctrl A, dịch vụ. Ok, dịch vụ bán hàng gì đấy các bạn có thể đặt vào đấy, Ctrl 3 và tôi sẽ ẩn cái này lên. Tôi cầm này, đối tượng này tôi cầm này, đó ở trên. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và chúng ta sẽ căn bằng đầu phía trên nên là được cái này, và cái chữ dịch vụ chúng ta đặt bằng đây. Thì thứ nhất là chúng ta không bị chạy ra ngoài. Được chưa? Phần thứ hai là các bạn sẽ tìm một cái ảnh của một cái cô gái đang gọi điện hay cái gì đó tùy các bạn. Các bạn có thể là contact gì đấy, tập bàn tay gì đấy. Ở trong trường hợp này thì tôi sẽ chọn một cái biểu tượng cho cái like. Tôi sẽ chọn một cái hình ảnh. Ok, thì kiếm rồn đồi. Rồi, sau khi chọn vào đây xong thì các bạn hãy chọn cho tôi một cái hình ảnh như thế này. Cho xuống dưới tất cả và chọn đối tượng số 2 chúng ta ở đây và Ctrl số 7 như này. Đó, và sau khi làm xong tôi sẽ phóng to này lên. Và biểu tượng này thì tôi sẽ làm sao? Tôi sẽ đặt vào đây và tôi sẽ dịch chuyển thôi. Dịch chuyển ra đây và tích đúc vào đây. Đấy, các bạn có nhìn không ạ? Và sau khi đã có được xong cái hình này thì các bạn có thể không thích thì các bạn có thể thay đổi bằng cách như sau. Ví dụ như chúng ta lại chọn vào Windows và chúng ta lại chọn vào đường link. Trong phần đường link thì các bạn nhớ cho tôi là chúng ta có thể chọn vào biểu tượng tích tích vào một cái như này thì ngay tức nó sẽ nhảy đến cái biểu tượng của các bạn để bạn chọn vào rep link này cho tôi. Đấy, thì các bạn có thể chọn vào nhân vật là hình trắng trước hay là hình trắng sau. Hình trắng thì nó sẽ dễ đẹp hơn. Đấy, thì các bạn có thể là chuột xuống và chúng ta có thể lựa chọn. Có thể là màu cam. Được chưa? Đấy, hình này của các bạn sẽ giữ ship, chúng ta sẽ đẩy sang trái. Ok, và chúng ta sẽ đẩy lên trên. Và chúng ta có thể phóng to ra. Đấy, tôi sẽ cầm cái phóng to như này. Ship. Đấy, tôi sẽ đặt vào vị trí nha. Rồi, sau khi làm xong thì bây giờ chúng ta sẽ có một cái đối tượng của chúng ta đặt vào đây rồi. Và cái màu này chúng ta có nhất thiết phải để cái này không, hay là chúng ta có thể để trắng được không ạ? Và cái này chúng ta sẽ để trắng như này được không? Trắng sẽ bắt mắt. Rồi tiếp tục tôi sẽ chọn vào đây và tôi chọn vào phím Y để tôi sẽ lấy được cái màu của đối tượng của chúng ta. Rồi. Và cái dịch vụ này tôi sẽ để sắp xuống đây chẳng hạn như này, tôi không để trên nữa, tôi để xuống dưới. Và cái này nó sẽ là một bài viết. Ví dụ phím Alt tôi copy lên trên. Chọn đối tượng 1, chọn đối tượng 2 và căn sang bên tay trái. Tùy thuộc đây nhá, cái này có thể là có bài viết hoặc như nào đó tùy các bạn, chúng ta sẽ cầm đối tượng này chúng ta sẽ kéo vào đây. Đối tượng này chúng ta sẽ kéo xuống đây, cái đối tượng này chúng ta sẽ kéo xuống đây. Và cái này thì các bạn sẽ lấy được một cái biểu tượng từ phía bên ngoài của đối tượng của chúng ta sẽ kéo vào đây. Ok, chúng ta sẽ chọn một cái màu xanh nữa, chúng ta copy sang để nó có tính đồng bộ. Rồi, ok. Sau khi đã làm xong thì các bạn sẽ nhìn thấy là tôi đã thiết kế cho các bạn xong một cái giá trị về sản phẩm của tờ gốc. Các bạn nhìn ngày của tôi chưa nhỉ? Alo. Dạ có rồi. Chúng ta sẽ ấn vào Ctrl số 3 để ẩn cái này đi của chúng ta. Hoặc là chúng ta có thể tắt, xóa bỏ đi. Và lúc này thì chúng ta sẽ xem cái thành quả của chúng ta là từ đây, phóng to này. Đấy, cái này thì trong đây thì tôi đã chia sẻ các bạn là và khi mở cái sản phẩm ra thì nó phải có sự liền mạch và nó sẽ có một cái sự liên kết giữa các trang lại với nhau, thì như thế nó sẽ tốt hơn cho các bạn. Ở đây thì chúng ta đã dùng có một cái vài cái mới là được nhắc lại là pattern được kết hợp với chất liệu. Phần thứ hai là chúng ta dùng mặt nạ cho trong cho ra ngoài, chúng ta dùng cái biểu tượng tam giác, chúng ta dùng biểu tượng về mới là cái giá trị về đồng hình màu sắc. Trong cái giá trị này thì chúng ta có một cái bản đồ mặt đằng sau, của mặt trước này sẽ là bản đồ chỉ đường để cho mọi người có thể thấy được. Và tiếp theo là dịch vụ là một bài viết để có liên quan đến việc bán hàng, thì bạn có thể ghi một cái bài viết về dịch vụ như nào đó tùy các bạn. Trang bên trong của phần sản phẩm thì chúng ta sẽ có một cái mục nữa, đó là mục về
Giới thiệu thì trong phần giới thiệu thì chúng ta giới thiệu về cửa hàng và chúng ta có thể giới thiệu địa chỉ hay gì đó, thì chính hãng hay không chính hãng tùy được vào tính chất của mình. Lúc này ba cái biểu tượng này cũng có thể là giày, nhưng mà cũng có thể là những cái biểu tượng về huân chương huy hiệu hay là cái gì đó để khoe giá trị sản phẩm của các bạn là chính hãng. Và tiếp theo nó một sản phẩm nó sẽ có sản phẩm 1, sản phẩm 2 có trình bày sản phẩm này. Và đây nó cái biểu tượng tờ gấp nó chính là sự gọi là tóm tắt ngắn gọn lại của cái cửa hàng đó. Và cái cửa hàng của bạn này có những tiêu chí là bạn muốn tạo ra một chương trình giảm giá với những cái giày mà khách hàng đã nghiên cứu rồi và đã biết tên là giày rồi, thì các bạn có thể bán theo cách như này và có thể đặt cái này ở một số ví dụ như bạn sẽ đi đến bán giày cho thể thao thì bạn có thể mang đến những cái trung tâm về thể thao, có thể là bóng đá, bạn để cái tờ gấp ở đấy, hoặc là các bạn trung tâm về cầu lông rồi nước các bạn có để đấy để có thể bán được sản phẩm. Ok, cả lớp mình hiểu cái đoạn này chưa nhỉ? Alo. Đã hiểu thầy ạ. Ok, và tất nhiên là đây chỉ là bố cục về cơ bản thôi, còn các bạn sẽ là tạo ra những cái bố cục khác, nó phải đi theo tính thương hiệu thì càng tốt. Và tất nhiên là tôi cũng khuyến khích cho những cái bạn nào mà làm thì nó phải sao ạ? Phải sáng tạo thêm. Và tất nhiên cái bản đồ này nó không thể là nó phức tạp như này nhá, nhìn nhá. Cái bản đồ này của chúng ta nó còn thu nhỏ lại như này đó, thấy chưa? Và khi thu nhỏ thì nó rất là dễ nhìn, nó bé bé thôi thì nó sẽ dễ nhìn hơn cho các bạn chứ không phải là to to nữa, thấy chưa? Nó dễ nhìn ngay đấy, được chưa? Thì đây là 3 mặt trước và đây là 3 mặt sau. Ok, rồi ai còn các bạn có ai có câu hỏi gì không nhỉ về cái phần tờ gấp này của chúng ta? Alo. Dạ em không ạ. Cái này sau này cái này phải xem lại clip nữa. Cái này sau này khi các bạn làm tờ gấp cho spa, các bạn làm tờ gấp cho dịch vụ về khách sạn nhá. Các bạn hiểu cái này của tụi mình chưa nhỉ? Alo. Dạ rồi đó. Rồi, Đã hiểu xếp thầy ạ. vé lại và tí nữa là package là để đóng gói lại và trả cho các bạn toàn bộ những cái ảnh để các bạn có thể làm. Ok. Nếu không có ai có khúc mắc gì thì mình sẽ xin dừng bài này ở đây và sẽ render và gửi lại cho các bạn. Các bạn nhìn chưa? Ok. Các bạn ơi, còn cái gì nữa không nhở? Không ạ. Đã không Ok, thầy ok. ạ. Xem lại Rồi. clip mình biết được. Rồi, ok.